trên điện thoại hay phóng to khung màn hình để có trải nghiệm tốt nhất. Trấn Quốc Công ngang dọc triều đình cả một đời. Nếu ông ấy biết mình vừa mới mất, mà con trai đã bị gán tội mưu phản, đầu rơi xuống đất, là sẽ từ trong quan tài bật dậy mất thôi. Dậy đi, ăn cơm thôi, dậy mau, dậy đi. Mình đây là Xuyên không rồi. Xuyên Thành, Đại Hạ Dương Triều, con trai độc nhất của Trấn Quốc Công. Trấn Quốc Công chinh chiến cả đời, lập bao nhiêu hãn mã công lao. Nhưng ông ấy vừa mới qua đời, Tiêu thừa tướng đã liên kết với lũ gian thần trong triều, chụp cho ta cái mũ, tội danh mưu phản. Nóng lòng muốn trừ khử ta sao? Muốn giết ông đây à? Được thôi, vậy thì ông sẽ chơi khô máu với tụi bay, xem rốt cuộc ai mới là người chết. Tiên, phát hiện ký chủ mang lòng oán hận, có tố chất làm quyền thần. Hệ thống quyền thần thiên cổ trói định thành công. Hệ thống sẽ dốc sức hỗ trợ ký chủ xử đẹp mọi hòn đá ngáng đường, trở thành đệ nhất quyền thần trong thiên hạ. Mời ký chủ hoàn thành hành vi đảo ngược tình thế đầu tiên, dùng thân phận tử tù đầu quân cho tên tay sai của Tiêu thừa tướng Tiết Hoàng, thành công trở thành tâm phúc của hắn. Phần thưởng nhiệm vụ kỹ năng kế toán đỉnh cao. Tao có làm kế toán đâu. Ngươi thưởng cho tao kỹ năng tính sổ thì có cái cóc khô gì chứ. Kỹ năng kế toán đỉnh cao có thể giúp ký chủ hỗ trợ lũ gian thần làm ra những bộ sổ sách giả hoàn hảo, từ đó giúp ký chủ được gian thần coi trọng giữa một bầy gian thần như cá gặp nước đó nha. Cũng có lý phết nhỉ. Xem ra ngươi không muốn ăn bát cơm đoạn đầu này rồi. Lôi ra ngoài hành hình đi. Tình thế cấp bách, cách thông thường chắc chắn không thoát được. Xem ra phải đi nước cờ liều rồi. Ngươi tưởng giết ta xong là có thể cùng Tiêu thừa tướng độc bá thiên hạ, xưng bá triều đường sao? Ta nói thẳng cho ngươi biết, trong cái nhóm nhỏ của các người có người của ta đấy. Ngươi nói cái gì? Ngươi nói cái gì? Ta nói là dưới trướng Tiêu thừa tướng có người của Trấn Quốc công phủ chúng ta. Bọn họ vẫn luôn bí mật thu thập bằng chứng phạm tội của các người. Nếu ta chết, bọn họ sẽ lập tức xuất hiện, đem những bằng chứng này rải khắp thiên hạ, đến từng ngóc ngách một. Kẻ đó là ai? Dù sao ta cũng sắp chết rồi, tại sao ta phải nói cho ngài biết chứ? Tuy nhiên, nếu như ngài có thể đưa ta ra khỏi nơi quỷ quái này, đương nhiên ta cũng chẳng ngại giúp ngài tóm gọn toàn bộ đám nội gián này, lôi cổ tất cả bọn chúng ra ánh sáng. Đến lúc đó, Ta sau này nguyện đối với đại nhân nhất nhất tuân theo. Nếu ngươi dám lừa gạt bản quan, thì ngài cứ việc giết tiểu nhân ngay lập tức. Ngài xem, với bộ dạng thảm hại hiện tại của tiểu nhân thì làm sao mà thoát khỏi lòng bàn tay của đại nhân được chứ? Được, bản quan sẽ cho ngươi cơ hội này. Ngươi đi theo bản quan ra ngoài, ba mặt một lời đối chất với tên gian tế kia. Ta ngược lại muốn xem rốt cuộc là kẻ nào gan to bằng trời, dám cả gan phản bội thừa tướng đại nhân. Tốt lắm. Cái mạng nhỏ này coi như giữ được rồi. Hệ thống, mau cấp cho ta thông tin của một tên gian thần. Bây giờ ta phải đá văng một hòn đá cản đường. mời. Mời đi lối này. Lối này ạ. Bẩm đại nhân. Lễ bộ Thị Lang Dương đại nhân suốt bao năm nay, bề ngoài thì là người của thừa tướng, nhưng thực chất lại luôn âm thầm làm việc cho Trấn Quốc công phủ chúng tôi đấy ạ. Dưới gầm bàn trong thư phòng của lão có một ngăn bí mật. Bên trong ngăn đó chứa đầy sổ sách kế toán. Trong sổ sách đều ghi chép lại suốt bao năm qua Tiêu thừa tướng cùng Tiết Hoàng Tiết đại nhân đây đã tham ô, làm trái pháp luật như thế nào đấy ạ. Đại nhân, việc này nếu là sự thật thì lần này ngươi không những được miễn tội chết, mà bản tướng còn sẽ trọng dụng ngươi, bảo đảm cho ngươi một đời vinh hoa phú quý. Đã thâm nhập thành công vào nội bộ kẻ địch. Cứ đợi đấy. Xem ông đây, dọn sạch đám rác rưởi các người như thế nào, thành công trở thành đệ nhất đại gian thần của triều đại này. Ổn cho bản quan đã coi trọng Vương Thị Lan như vậy. Không ngờ rằng hắn ta lại cũng là kẻ khẩu Phật tâm xà, bao tàn họa tâm. họa tâm cái rắm. Lão ta chỉ là lo sợ bọn bay, mấy lão già thâm độc này có ngày bán đứng lão, nên mới giữ lại đống bằng chứng phạm tội này, để tùy cơ ứng biến mà nắm thóp bọn bay thôi. Ngươi có thật lòng muốn làm việc cho bản tướng không? Tiểu nhân nguyện vì đại nhân lên núi đao xuống biển lửa. Có điều
Tên gian tế này là không chỉ có một mình Vương Thị Lan đâu. Chỉ là tiểu nhân vẫn chưa biết đám người này hiện đang giữ thân phận gì. Nhưng tiểu nhân xin lấy đầu ra đảm bảo, tiểu nhân nguyện dốc hết tâm sức vì đại nhân mà tóm cổ toàn bộ lũ chúng nó ra. Bản tướng đúng là có một việc khẩn cấp cần giao cho ngươi đi làm. Đại nhân cứ việc sai bảo. Lão già Triệu Thái Phó kia lúc nào cũng chống đối bản tướng, lại còn dám mắng chửi ngay giữa triều, bảo ta là gian thần tặc tử của đại hạ. Nội tâm lão mà không phải gian thần Thì ai dám nhận chức đó nữa. Bản quan muốn ngươi đi tiếp cận con gái út của Triệu Thái Phó, tìm ra điểm yếu của lão, bôi nhọ danh tiếng của lão, khiến cho lão bị triệt để đuổi cổ khỏi triều đình. Triệu Thái Phó, Bạn chí cốt của Trấn Quốc Công, con gái út của ông ấy chẳng phải là thanh mai trúc mã của ta, Linh Nhi muội muội sao? Cái này mà còn cần ta phải cố tình tiếp cận á? Chỉ cần nhìn thấy ta thôi là muội ấy đã lao vào lòng ta rồi. Tiểu nhân nhất định sẽ hoàn thành sứ mệnh. Nội tâm vừa hay có thể nhân cơ hội này bảo Linh Nhi phối hợp với ta xử đẹp lão già họ Tiêu cùng mấy con chó săn của lão. Vốn dĩ năm xưa trong đám văn võ bá quan chỉ có mỗi Triệu Thái Phó là không sợ quyền thế của lão tặc họ Tiêu, dám qua lại với Trấn Quốc công phủ. Cũng nhờ vậy mà ta từ nhỏ đã cùng Triệu Linh Nhi liếc mắt đưa tình. Tình cảm phải gọi là keo sơn gắn bó. Tiên phát hiện ký chủ đã đến trước cửa phủ trung thần Triệu Thái Phó, yêu cầu ký chủ nghĩ cách lấy được lòng tin của trung thần, thành công đứng giữa đại gian thần và đại trung thần, mà thực hiện hành vi đu dây điện. Phần thưởng nhiệm vụ thuật đọc tâm nghe lén tiếng lòng. Sau khi sở hữu kỹ năng này, ký chủ có thể nghe lén tiếng lòng của người khác mỗi ngày một lần. Thuật đọc tâm sao? Cái này ngon à nha. So với cái kỹ năng kế toán trưởng phu cấp thì xịn sò hơn nhiều. Thế thì ta có thể nghe lén được mấy bí mật thầm kín của người ta rồi. Nhưng mà ta chỉ cần mở miệng là Linh Nhi chắc chắn sẽ cùng ta tâm đầu ý hợp, giúp ta quét sạch đảng phái của Tiêu thừa tướng. Đến lúc đó thì cái thuật đọc tâm này chẳng phải là dễ như trở bàn tay sao? Mở cửa ra. Thế tử già, là bản thế tử đây. Tiểu thư nhà các ngươi đâu? Mau dẫn bản thế tử đi gặp nàng ấy. Ta còn chưa vào trong mà. Tiểu thư, tên cẩu tặc Trần Điêu đến rồi. Trần Điêu? Tên cẩu tặc? Triệu Linh Nhi, muội làm vậy là có ý gì? Chẳng lẽ thấy ta phụ Trấn Quốc công sa cơ lỡ giận nên muốn ân đoạn nghĩa tuyệt với ta sao? Linh Nhi, mở cửa ra đi Linh Nhi. Linh Nhi. Mở cửa. Ta giết chết tên cẩu tặc bán cha cầu dinh nhà ngươi. Bán cha cầu dinh? Linh Nhi, là hiểu lầm thôi mà. Đợi ngươi chết rồi xuống dưới đó mà giải thích với quốc công. Muội định làm loạn mãi đấy à? Muội đã quậy đủ chưa? Ngươi còn dám giở trò lưu manh với ta? Giở trò lưu manh? Chuyện lưu manh hơn ta còn chưa làm đâu đấy. Ngươi. Linh Nhi, hôn cũng hôn rồi, muội đã là người của ta rồi đấy, còn muốn giết ta nữa. Là muội đang mưu sát chồng mình đấy. Linh Nhi cô nương, muội muốn mưu sát chồng thật sao? Ngươi mà còn ăn nói hàm hồ, ta sẽ cắt lưỡi ngươi đấy. Linh Nhi, việc ta đầu quân cho Tiêu lão tặc là có nỗi khổ tâm riêng. Về phủ trước đã. Về phủ rồi ta sẽ từ từ giải thích với muội. Có nỗi khổ tâm, thật à? Hiện tại, tuy chúng ta đã có trong tay cuốn sổ cái nhận hối lộ của bè lũ Tiêu thừa tướng, nhưng các khoản mục bên trong ghi chép cực kỳ lộn xộn. Chúng ta hoàn toàn không xem hiểu. Muốn dùng thứ này để đàn hạt bọn chúng, khó như lên trời vậy. Chúng ta xem không hiểu thì tìm thêm vài thầy giữ sổ nữa đi. Bất luận thế nào cũng phải lật đổ Tiêu lão tặc. Mấy người đó muốn tìm thầy giữ sổ sao? Lý thúc thúc, Triệu bá bá, chẳng phải trùng hợp quá sao? Bản thế tử đây chính là bậc thầy tính toán đỉnh cao nhất thế gian này. Tên cẩu tặc, ngươi tham sống sợ chết, đầu quân cho Tiêu lão tặc mà còn dám vắt mặt đến gặp chúng ta sao? Hôm nay ta sẽ thay mặt quốc công đại nhân thanh lý môn hộ, tránh để thứ không biết cố gắng như ngươi làm ô uế thanh danh của ngài ấy. Lý thúc khoan đã, ngươi còn gì để trăn trối nữa? Bản thế tử có một kế có thể giúp Lý thúc và Triệu bá bá lật đổ hoàn toàn bè lũ họ Tiêu, trả lại cho đại hạ vương triều này một bầu trời quang mây tạnh. Không biết Lý thúc và Triệu bá bá có chịu giúp cháu một tay không? Chỗ này nữa, và cả chỗ này. Toàn bộ chỗ này đều là lỗ hổng. Chỉ cần nhiêu đây thôi cũng đủ trở thành bằng chứng tham ô của bè lũ Tiêu lão tặc.
Dựa vào đống này, ít nhất cũng có thể xử lý được 3 con chó săn của phe cánh họ Tiêu. Ta đã giúp các người tìm ra vấn đề trong sổ sách rồi đấy. Giờ thì các người nên tin là ta không hề thật lòng muốn làm chó săn cho Tiêu lão tặc rồi chứ. Thế nào? Lời hắn nói là thật sao? Là thật. Thế tử, hôm nay cậu thực sự đã mang đến cho chúng ta một bất ngờ quá lớn đấy. Trước đó, chúng ta cứ tưởng cậu đã thực sự đầu quân cho Tiêu lão tặc. Lý Phi thậm chí đã chuẩn bị tìm cách ám sát cậu rồi. Ta, đây gọi là vào hang hùm để bắt cọp, lấy thân mình ra mạo hiểm. Tuy nhiên, Triệu Bá Bá muốn hoàn toàn có được sự tin tưởng của Tiêu lão tặc thâm nhập vào nội bộ bọn chúng để triệt hạ hắn tận gốc, thì vẫn cần Triệu Bá Bá giúp cháu một tay. Cháu muốn ta làm gì? Lão già họ Triệu kia, cha ta khi còn sống coi ông như huynh đệ ruột thịt. Người vừa mới mất Mà ông đối xử với ta như thế này sao? cha. Sao cha có thể đối xử với Điêu ca ca như vậy? Nó đã đầu quân cho giặc Tiêu, chẳng khác nào nhận giặc làm cha. Có gì khác biệt đâu chứ. Con quay lại đây cho ta. Từ nay về sau, Triệu gia chúng ta và cái thằng họ Trần kia ân đoạn nghĩa tuyệt. Con không chịu. Hôm nay nếu cha không nhận huynh ấy thì con nhận. Nếu cha không cho Điêu ca ca vào nhà, con sẽ đi theo huynh ấy. Được lắm. Giờ thì cút ngay cho ta. Cút cùng với nó luôn đi. Hóa ra hắn đầu quân cho giặc Tiêu với nhận giặc làm cha. Cũng chẳng có gì khác biệt. Lão già họ Triệu, ông cứ đợi đấy cho ta. Linh Nhi, muội yên tâm. Hiện giờ Tiêu thừa tướng vô cùng trọng dụng ta. Sau này ta nhất định sẽ một bước lên mây. Đi thôi. Trần Điêu, cậu thực sự có thể dùng cách này để trở thành tâm phúc của Tiêu lão tặc sao? Điêu ca ca, chúng ta thực sự phải ở lại phủ của Tiêu lão tặc sao? Muội thấy hơi sợ. Sau này ta chính là tay sai đắc lực nhất dưới trướng Tiêu lão tặc đấy. Dù lão có âm hiểm độc ác đến đâu, cũng sẽ không động thủ với ta đâu. Nàng là người phụ nữ của ta, lão tự nhiên cũng sẽ không làm gì nàng đâu. Thấy sao hả? Chúc mừng ký chủ đã thành công thâm nhập vào nội bộ phe trung thần. Phần thưởng kỹ năng thuật nghe lén tiếng lòng. Ký chủ hiện nay có thể giữa phe trung thần và gian thần. Giáo chừng nào giáo chịu ấy. Mời ký chủ sửa đẹp thêm một tên gian thần nữa, nỗ lực phấn đấu để trở thành đại quyền thần đứng đầu bảng. Phần thưởng nhiệm vụ mị lực đỉnh cấp. Sở hữu mị lực đỉnh cấp, không người phụ nữ nào có thể cưỡng lại sức hút nam tính của ký chủ. Nghe lén tiếng lòng cộng thêm mị lực đỉnh cấp. Sau này chẳng phải ta có thể giao lưu không rào cản với bất kỳ cô nương xinh tươi nào sao? Đi Thanh Lâu chắc khỏi cần trả tiền luôn nhỉ? Đại nhân, tiểu nhân vô năng, không giành được sự tin tưởng của Triệu Thái Phó. Có điều, tiểu nhân đã dụ dỗ được cô con gái út của Triệu Thái Phó, mang về đây rồi. Lão già họ Triệu kia à, tự cho mình là thanh cao, không chấp nhận ngươi, cũng là lẽ thường tình. Tuy nhiên, ngươi đã tiếp cận được Triệu Linh Nhi, thì chỉ cần cố gắng thêm chút nữa, vẫn còn cơ hội trà trộn vào bên cạnh Thái Phó thôi. Ôi chao, cái lão họ Triệu này đúng là một lão già bảo thủ. Nếu muốn hoàn toàn có được lòng tin của lão, thì tiểu nhân là phải làm một chút chuyện có hại cho đại nhân ngài đấy à. Ta phải xem cái lão già này đang toan tính cái gì. Kích hoạt thuật nghe lén tiếng lòng. Ta có nên vứt ra một quân cờ vô dụng để giúp hắn lấy lòng tin của Triệu lão tặc không? Muốn dùng quân cờ vô dụng để qua mặt ông đây sao? Ta khinh. Lần này ông nhất định phải chặt đứt cánh tay phải đắc lực của ngươi mới được. Đại nhân, tiểu nhân có một kế, không biết có nên nói hay không ạ? Nói ta nghe xem nào. Triệu Thái Phó này vốn là Thái tử Thái Phó, ngày nào cũng phải đến Đông Cung để giảng bài cho Thái tử. Nếu tiểu nhân cũng có thể vào trong Đông Cung xin một chức quan, một là có thể tiếp cận Triệu Thái Phó mỗi ngày, hai là còn có thể kịp thời nắm bắt động tĩnh của Thái tử. Khi cần thiết, tiểu nhân còn có thể dâng lên bọn họ một cái đầu danh trạng. Ví dụ như có thể loại bỏ vài tên thuộc hạ gió chiều nào che chiều ấy, bất trung dưới trướng ngài. Như vậy mới có thể hoàn toàn chiếm được lòng tin của Triệu Thái Phó. Kế này dùng được đấy.
Vậy tiểu nhân đành phải ra tay với người của ngài rồi đấy nhé. Thừa tướng đại nhân, xin ngài hãy tin rằng dù tiểu nhân có làm gì cũng đều là vì đại nghiệp quyền khuynh triều giả của ngài mà dốc sức thôi ạ. Cứ mạnh dạn mà làm. Bản tướng Tin ngươi. chỉ cần dùng một kẻ thuộc hạ vô dụng mà cài cắm được vào bên cạnh Triệu Thái Phó một cái tai mắt, vụ làm ăn này quá hời rồi. Không ngờ ngươi lại trà trộn được vào Đông Cung thật. Đương nhiên rồi, Tiêu thừa tướng đối với ca ca đây vô cùng coi trọng đấy nhé. Với ca ca có thể nói là cầu được ước thấy. Khoảng cách để trở thành đệ nhất chó săn của Tiêu lão tặc chỉ còn một chút xíu nữa thôi. Yên tâm đi, thái tử đã sớm muốn nhổ bỏ cái ung nhọt Tiêu lão tặc này để làm sạch triều cương rồi. Ngài ấy là người phe mình. Tiếp theo, ta định xử lý nanh vuốt của Tiêu lão tặc ở bộ binh. E là không dễ dàng như vậy đâu. Điện hạ, cứ xem ta ra tay thế nào là được. Trong cuốn sổ cái đó có ghi, binh bộ thượng Thư Mộ Dung Liệt đã cắt xén lượng lớn quân lương và quân khí, khiến cho các tướng sĩ cơm không đủ no, áo không đủ ấm. Mà số quân lương Mộ Dung Liệt tham ô đều được bán với giá rẻ mạt cho tên tiểu di của hắn, cũng chính là ông chủ đứng sau tiệm gạo này. Lý tướng quân, ngươi dẫn theo các huynh đệ, không cần phải làm gì cả, cứ quỳ ngay trước cửa tiệm gạo cho ta. Ta sẽ tìm cách làm lớn chuyện này, để cho toàn bộ dân chúng kinh thành đều đến xem một màn kịch hay long trời lỡ đất. Quỳ. Ôi chao, Chuyện gì thế này? sao các quan binh lại quỳ Trước cửa tiệm gạo thế kia? Đây chẳng phải đều là những đại anh hùng bảo gia vệ quốc sao? Sao lại ăn mặc rách rưới, thảm hại thế này? Đúng vậy, sao họ lại bị ép đến nông nỗi này chứ? Sống còn không bằng dân thường chúng ta nữa. Chứ còn gì nữa. Phải đấy, ta nghe bà biểu tỷ Sa nói, lão thượng thư bộ binh này tham ô tiền lương, đã nửa năm nay không phát cho các huynh đệ dưới trướng một hạt cơm nào rồi. Ta nhớ là những thứ hắn tham ô đều được chuyển đến tiệm gạo này, vào tay lão chủ đứng sau rồi. Những tướng sĩ này là muốn cầu xin thượng thư bộ binh và lão chủ kia cho họ một con đường sống đấy. Thượng thư bộ binh sao lại vô lại đến thế? Đến lương thực của binh lính cũng dám cắt xén. Cứ đà này, ai còn cam tâm tình nguyện bảo vệ đại hạ nữa? Ta nhất định phải bẩm báo chuyện này với cha, để ông ấy dân sớ tham hạt Mộ Dung Liệt một bản thật nặng. Đúng, hành động của thượng thư bộ binh khiến người thần đều phẫn nộ. Chúng ta cũng không tha cho hắn đâu. Lòng dân đã rõ, chỉ cần ta thêm dầu vào lửa chút nữa, thì cho dù là Tiêu lão tặc, lần này cũng đừng hòng bao che cho Mộ Dung Liệt. Chư vị, thiên hạ bất an, gian thần lộng quyền. Không biết chư vị có dám cùng ta đến Đại Lý Tự vạch trần hành vi vô liêm sỉ của Mộ Dung Liệt không? Có gì mà không dám. Mộ Dung Liệt không chết, thiên lý nan dung. Hạ quan sớm đã biết tên Trần Liêu đó lòng dạ khó lường. Không ngờ hắn ra tay nhanh như vậy đã gây ra náo loạn lớn thế này. Thừa tướng đại nhân, thật sự không thể giữ hắn lại được nữa. Đại nhân, hắn dám bôi nhọ danh tiếng của hạ quan như vậy, hạ quan không thể nhịn được nữa. Chỉ cần ngài mở lời, hạ quan sẽ đi ngay, đích thân chém chết tên nhãi đó. Ta chỉ bảo hắn trừ khử một kẻ tiểu nhân không quan trọng. Ai cho phép hắn động đến Mộ Dung Liệt? Hắn sao lại to gan như thế? Đây chính là thượng thư bộ binh đấy. Bản tướng tự cho mình là thông minh, không ngờ lại bị một tên ranh con vắt mũi chưa sạch chơi đùa trong lòng bàn tay. Hắn lại còn muốn hủy hoại ngươi. Đây là muốn chặt đứt cánh tay trái phải của bản tướng mà. Bản tướng sẽ đích thân đi bắt tên tiểu tử đó về. Lần này, bất kể hắn có khu môi múa mép thế nào, ta nhất định phải băm hắn thành trăm mảnh. Chư vị, ai dám là người đầu tiên đánh giang Đăng Văn Trống, thảo phạt Mộ Dung Liệt, đòi lại công đạo cho tướng sĩ triều ta?
Cô nương đúng là bậc nữ trung hào kiệt, tại hạ bái phục. Ta đi cùng cô, cáo trạng binh bộ thượng thư, không đánh đổ Mộ Dung Liệt. Tên phản tặc này Nếu không đánh đổ hắn, ta thề không bỏ qua. đã đảo Mộ Dung Liệt. Đi thôi. Trần Điêu, ngươi đang làm cái trò gì vậy? Đại nhân, ngài cuối cùng cũng đến rồi. Không phụ sự ủy thác của đại nhân, tiểu nhân đã đem toàn bộ tội trạng của Mộ Dung Liệt phơi bày ra ánh sáng hết rồi. Cái gì? Ta bảo ngươi làm thế sao? Chớ có ăn nói hàm hồ. Bản tướng bảo ngươi làm thế bao giờ? Hả? Sao hắn lại có thái độ như vậy? Chẳng lẽ trong chuyện này thực sự có ẩn tình gì sao? Tiểu nhân biết đại nhân có nhiều điều bất mãn với tiểu nhân. Có thể mượn một bước để nói chuyện riêng không? Những việc tiểu nhân làm hôm nay đều là vì đại nhân cả mà. Thừa tướng đại nhân, tuyệt đối đừng nghe tên tiểu tử này ăn nói sằng bậy. Hắn quen thói mồm mép tép nhảy, mê hoặc lòng người rồi. Được, bản tướng muốn xem thử ngươi rốt cuộc là muốn tốt cho bản tướng thế nào. Sự tin tưởng của đại nhân dành cho tiểu nhân dù có thịt nát xương tan cũng khó lòng báo đáp. Đại nhân, mời ngài qua bên này. Nói đi, ngươi hãm hại cánh tay phải đắc lực của bản tướng mà lại bảo là muốn tốt cho ta sao? Ngài có muốn lưu danh sử sách không? Nói vào trọng tâm đi. Mộ Dung Liệt tham lam vô độ, gần như vơ vét toàn bộ ngân lượng, bỏ túi riêng hết cả rồi. Tuy hắn giữ chức vị cao, nhưng trên dưới binh bộ đã chán ghét hắn từ lâu. Binh bộ mà xảy ra binh biến, tiểu nhân dám khẳng định ngài chắc chắn sẽ bị liên lụy. Nói tiếp đi. Hơn nữa, trong dân gian, hắn đã mang tiếng là gian thần. Nếu ngài đích thân ra tay, trừ khử hắn, thứ nhất, bá tánh ai nấy đều vỗ tay khen ngợi, biết ơn công đức của ngài. Họ còn sẽ tôn xưng ngài là Thanh Thiên Đại Lão Gia. Cho dù hắn có khai ra tội danh gì, thì cũng chẳng thể dây dưa đến ngài được. Thứ hai, nhờ việc này mà tiểu nhân đã lấy được lòng tin của Triệu Thái Phó, thành công trà trộn vào nội bộ phe cánh của lão. Như vậy, tiểu nhân mới có thể tìm cơ hội để tóm gọn bọn họ. trong một mẻ lưới. Tên tiểu tử này đúng là một nhân tài hiếm có. Đây quả là kế nhất cử tam tiện. Chỉ cần hy sinh một Mộ Dung Liệt mà đổi lại được bao nhiêu lợi ích. Không biết ý thừa tướng đại nhân thế nào? Ngài có nguyện ý hay là không nguyện ý? Lão già này tiếng xấu đồn xa, đúng là kẻ tiểu nhân thấy lợi quên nghĩa. Mình đã dâng cho lão nhiều lợi lộc như thế, một tên Mộ Dung Liệt chắc chắn sẽ trở thành con tốt thí của lão mà thôi. Lời ngươi nói quả thực có chút đạo lý. Mộ Dung Liệt dù sao cũng theo ta nhiều năm, ta sao nỡ để hắn chịu cảnh và người phỉ nhổ, lại sao nỡ nhìn hắn mất chức bãi quan chứ? Chẳng lẽ mình nhìn nhầm? Lão già này bề ngoài gian trá, chất lại là người trọng tình trọng nghĩa sao? Chẳng lẽ thừa tướng đại nhân muốn ban cho hắn một cái chết dứt khoát sao? Chết sớm siêu sinh sớm mà. Bản tướng tuyệt đối không thể trơ mắt nhìn hắn bị tống vào đại lao, bị đám ngục tốt thấp hèn kia dùng đủ mọi cách hành hạ được. Đây cũng là việc duy nhất ta có thể làm cho hắn rồi. Ngươi làm rất tốt. Cho dù vừa rồi Mộ Dung Liệt và Tiết Hoàng đều muốn ta giết ngươi, nhưng bản tướng vẫn gạt bỏ mọi lời bàn tán, tin rằng ngươi tuyệt đối sẽ không phản bội bản tướng. Nay xem ra, ngươi quả nhiên không làm ta thất vọng. Tiếp tục cố gắng. Bản tướng sau này nhất định sẽ trọng dụng ngươi. Mình lại sai rồi. Lão không chỉ thấy lợi quên nghĩa, mà còn mồm mép toàn lời quỷ quyệt. Có điều, xem ra lão ta thực sự bị mình lừa rồi. Thực không dám giấu, hôm nay, bất kể là các binh sĩ đang thỉnh nguyện trước cửa tiệm lương thực, hay là đông đảo mọi người ở đây đã đến Đại Lý Tự yêu cầu nghiêm trị Mộ Dung Liệt. Tất cả những việc này đều là do thừa tướng đại nhân một tay lên kế hoạch, làm quả thực không tồi. Thừa tướng đại nhân
đối với hành vi tham ô trái pháp luật của tên cẩu tặc Mộ Dung đã sớm bất mãn từ lâu, cho nên mới bày ra kế này, để chư vị nhìn rõ bộ mặt xấu xa ghê tởm của tên cẩu tặc Mộ Dung, đồng thời quyết định ngay trong hôm nay đưa tên cẩu tặc Mộ Dung ra trước pháp luật. Ta và tên tội thần đó không đội trời chung. Người đâu? Lập tức bắt giữ Mộ Dung Liệt cho ta. Thừa tướng đại nhân anh minh. Thừa tướng đại nhân, sao ngài có thể làm ra chuyện này? Tiên, chúc mừng ký chủ lại trừ khử được một tên gian thần, nhận thành công kỹ năng mị lực đỉnh cấp. Mời ký chủ sử dụng mị lực đỉnh cấp chinh phục một thiên kim tiểu thư của đại thần và biến cô ta trở thành trợ lực trên con đường trở thành quyền thần của ký chủ. Phần thưởng nhiệm vụ xảo thiệt như hoàng, kích hoạt kỹ năng xảo thiệt như hoàng. Ký chủ có một cơ hội duy nhất để mắng người chết sống lại. Thiên kim tiểu thư nhà đại thần chẳng phải đang có sẵn một người đây sao? Linh Nhi, để xem ta có lấy được cái xảo thiệt như hoàng này không. Phải xem muội có cưỡng lại nổi cái mị lực đỉnh cấp của ta không. Trần Điêu ca ca, huynh cũng lợi hại quá đi mất. Dễ dàng như vậy đã xử lý xong binh bộ thượng thư, hạ gục được tên đại gian thần đó. Chút chuyện vặt vãnh ấy mà, có gì đáng nhắc tới đâu. Vậy nếu huynh tài giỏi như thế, có thể giúp đỡ đám nạn dân ở Ký Châu không? Cha muội nói bọn họ đã phải gặm vỏ cây để sống rồi, quốc khố trống rỗng, lương thực cứu trợ của triều đình mãi vẫn chưa phát xuống được. Đều là do lũ gian thần kia đã đục khoét sạch ngân khố, khiến cho bách tính lầm than, cơm không đủ no, áo không đủ mặc. Mọi chuyện này cứ giao hết cho ta. Ta đảm bảo trong vòng 3 ngày sẽ khiến lũ gian thần đó phải tự móc tiền túi ra, mua lương thực cứu trợ, chuyển thẳng đến Ký Châu. Không thể chém gió tiếp được nữa, phải tranh thủ hốt nàng ấy ngay thôi. Kích hoạt mị lực đỉnh cấp. Linh Nhi này, muội thấy dung mạo của ta thế nào? Muội thấy cũng bình thường, chẳng có gì đặc sắc cả. Muội nói cái gì cơ? Bình thường. Trần Điêu ca ca, huynh đừng buồn. Tuy huynh trong nhan sắc có hạn, nhưng muội sẽ không chê bai huynh đâu. Ta không tin. Trừ khi muội hôn ta một cái. Thế này, huynh đã chịu tin muội chưa? Hệ thống, cái mị lực đỉnh cấp này của ta rốt cuộc là có tác dụng không hả? Tại sao cô ấy chê ta xấu, nhan sắc tầm thường mà lại chịu hôn ta chứ? Hệ thống phát hiện do bản thân Triệu Linh Nhi vốn đã có hảo cảm với ký chủ, nên mị lực đỉnh cấp vô hiệu với cô ấy. Lưu ý, mị lực đỉnh cấp chỉ có tác dụng với những nữ nhân có địch ý với ký chủ. Cái hạn chế của chuối gì thế này? Nhưng mà thôi, dù không có mị lực đỉnh cấp, ông đây vẫn có thể dựa vào thực lực của chính mình để cưa đổ nàng ấy. Linh Nhi, ta Thế tử gia, Thừa tướng cho mời. Tiêu lão tặc dám phá hỏng chuyện tốt của ông. Tiêu gia chúng ta leo lên được vị trí ngày hôm nay chẳng dễ dàng gì. Ngươi dùng người nhất định phải cẩn thận một chút, đừng để những kẻ có dã tâm khác trà trộn vào bên cạnh. Tỷ tỷ cứ yên tâm, ta luôn hành sự cẩn trọng mà. Cẩn trọng? Vị thế tử Trấn Quốc Công kia tự nhiên lại trở thành tâm phúc của ngươi. Dỗ ngon dỗ ngọt vài câu đã khiến ngươi dứt bỏ Mộ Dung Liệt. Ngươi nói cho ta nghe xem, ngươi sẽ hành sự cẩn trọng kiểu gì? Ta hả? Chủ yếu là cái đó. Thôi bỏ đi, lát nữa đợi tên Trần Điêu đó tới, ai gia phải xem cho kỹ mới được. Hắn rốt cuộc là thứ đầu trâu mặt ngựa nào mà lại có thể xoay ngươi mòng mòng như chong chóng thế kia. Thế tử đến. Trần Điêu, tham kiến thừa tướng. Tham kiến thái hậu. Thiếu phụ cực phẩm phong vận vẫn còn mặn mà này, cùng lắm cũng chỉ tầm 35 tuổi là cùng. Thế mà lại là bà nội của tên nhóc thái tử đó sao? Thái hậu, tên nhãi này to gan lớn mật,
Dám nhìn chằm chằm Ai Gia như thế, giống hệt đám đàn ông dê sồm trong thiên hạ, đều là lũ đàn ông thối tha như nhau. Chỉ dựa vào điểm này thôi, Ai Gia đã không thể giữ mạng cho hắn rồi. Tô Gan, Trần Điêu, ngươi chỉ là một tên tử tù cỏn con, lại dám cấu kết với thừa tướng, đối phó với binh bộ thượng thư, thứ ghê tởm như vậy. Ngươi còn không mau giết đi, định giữ lại ăn Tết hay sao? Vâng, giết. Thần sẽ cho người lôi hắn ra ngoài. Người đâu? Mình đâu có đắc tội với mụ ta đâu nhỉ? Sao vừa gặp đã đòi đánh giết thế này? Xem thử mụ đang nghĩ gì cái đã. Kích hoạt thuật độc tâm. Đối với Ai Gia, những gã đàn ông có ý đồ đen tối tẩm lợm, giết bớt được tên nào hay tên đó. Dám chê ông đây tẩm lợm à? Kích hoạt mị lực đỉnh cấp, mê chết mụ già nhà ngươi luôn. Tô Gan, Trần Điêu, ai cho ngươi cái gan đó? Dám nhìn thẳng vào Ai Gia như vậy, còn không mau quỳ xuống. Còn không mau, lại gần đây với Ai Gia. Sao mình lại thốt ra những lời như vậy chứ? Nhưng mà hắn trông tuấn tú quá đi mất. Xem ra thái độ của Thái hậu, mị lực đỉnh cấp chắc là có tác dụng rồi ha. Tốt lắm, tiếp theo là sân khấu để mình diễn rồi. Không biết mụ ta có cầu gì được nấy với mình không đây? Những việc tiểu nhân làm, tất cả đều là gì? Thưa tướng đại nhân à? Thái hậu, người muốn đánh muốn giết, tiểu nhân xin tùy ý người xử trí. Bởi vì tiểu nhân với lòng không hổ thẹn. Đang nói cái gì vậy chứ? Tiểu Điêu Điêu à? Sao Ai Gia nỡ đòi đánh đòi giết ngươi được? Ta ban thưởng cho ngươi còn không kịp nữa là. Ban nãy người đâu có nói như vậy đâu. Ngươi đứng xa Ai Gia quá rồi. Ngươi có thể ngồi lên đùi Ai Gia không? Cùng Ai Gia tâm sự cho thỏa nỗi lòng. Vải chưởng, đây là hiệu quả của mị lực đỉnh cấp à? Cũng biến thái quá thể đáng rồi. Tiểu nhân bây giờ chắc là có thể tùy ý ra vào tẩm cung Thái hậu rồi nhỉ? Không được, tạm thời chưa thể nghĩ chuyện nam nữ. Cứu trợ thiên tai quan trọng hơn. Không biết Thái hậu dự định ban thưởng cho tiểu nhân thế nào? Ngươi muốn phần thưởng như thế nào? Tiểu nhân chẳng muốn gì cả. Tiểu nhân chỉ muốn tiếng thơm của thừa tướng có thể lưu truyền thiên cổ. Quả nhiên là một kẻ trung thành. Thế này đi, Ai Gia sẽ phong cho ngươi làm lục bộ hiệp Lý Lang. Tuy không có phẩm cấp gì, nhưng có thể tại lục bộ tùy ý đi lại. Như vậy có nhiều quyền lợi hơn, mới có thể làm việc tốt hơn cho thừa tướng. Quan trọng là có thể tùy ý vào cung, để thuận tiện hơn hầu hạ Ai Gia. Thái hậu hôm nay bị làm sao vậy? Gặp tên Trần Điêu xong, sao cứ như người mất hồn thế kia? Thừa tướng có thái độ gì vậy? Người ta Trần Điêu có công, chẳng lẽ Ai Gia không nên ban thưởng sao? Thần không dám. Thái hậu, tiểu nhân nhất định không phụ sự kỳ vọng của Thái hậu. Đại nhân, tiểu nhân có một kế có thể giúp danh tiếng của đại nhân lên một tầm cao mới. Có điều, chỉ sợ việc này sẽ đắc tội không ít người. Không biết thừa tướng có dám hay là không? Nói nghe thử xem. Không biết đại nhân đã từng nghe qua tình hình thiên tai ở Ký Châu chưa? Ai Gia có nghe qua. Nghe nói người dân ở đó đã bắt đầu đổi con cho nhau để ăn thịt rồi. Thê thảm quá. Đáng tiếc quốc khố triều đình trống rỗng, chẳng làm được gì cả. Triều đình làm không được, nhưng thừa tướng thì có thể. Đại nhân ngài nghĩ xem, nếu ngài đứng ra cứu trợ Ký Châu, đến lúc đó bách tính chẳng phải sẽ cảm kích ân đức của ngài sao? Ngươi muốn bản tướng bỏ tiền túi đi cứu tế cho lũ dân đen thấp hèn đó sao? Không được, việc này tuyệt đối không được. Nếu đại nhân tin tưởng tiểu nhân, việc này cứ giao cho tiểu nhân lo liệu. Tiểu nhân đảm bảo đại nhân không cần tốn một xu một cắc, vẫn có thể thu về cái danh tiếng tày trời này, bỏ gọn vào túi. Người ta Trần Điêu đã nói đến nước này rồi, ngươi còn ở đó nghi kỵ hắn, thì không thể cho hắn chút lòng tin sao? Tiểu Điêu Điêu à? Dạ. Ngươi cứ mạnh dạn mà làm. Có Ai Gia ở đây chống lưng cho ngươi.
Đa tạ Thái hậu, quyết không phụ sự kỳ vọng của Thái hậu. Phụ kỳ vọng của ai gia cũng chẳng sao cả. Chỉ cần phương diện kia đừng để ai gia thất vọng là được rồi. Cái gì? Huynh nói Huynh muốn đi cướp tiền của đám gian thần già khụ đó. Huynh điên rồi sao? Ai bảo ta muốn cướp? Ta muốn khiến bọn chúng tâm cam tình nguyện dâng tiền đến tận tay ta. Đám gian tặc dưới trướng Tiêu thừa tướng tuy đều tham ô dơ vét vô số tiền tài, nhưng bọn chúng toàn là lũ dắt cổ chạy ra nước. Ngươi muốn bọn chúng nhả tiền ra cứu trợ thiên tai ư? Chuyện này sao có thể chứ? Các người không cần lo gì cả. Chỉ cần nói cho ta biết phe cánh họ Tiêu có mấy người, sau đó viết một tấm thiệp. Thiệp gì? Phải, thiệp mời. Nội dung thiệp mời cứ viết là: Tiêu thừa tướng thương xót dân chúng dùng thiên tai Ký Châu, đặc biệt mời các vị đến thư phòng thừa tướng tham gia đại nạn Ký Châu từ thiện đấu giá hội. Đại hội đấu giá ngày hôm nay, thừa tướng đã giao toàn quyền cho ta phụ trách. Ta của hiện tại chính là đại diện cho thừa tướng đại nhân. Các vị thờ ơ lạnh nhạt như vậy là có điều gì bất mãn với thừa tướng đại nhân sao? Thế tử gia không biết hội đấu giá này rốt cuộc có quy trình thế nào vậy? Quy trình là thế này. Thứ chúng ta đấu giá hôm nay chính là danh tiếng. Đấu giá danh tiếng. Thừa tướng đại nhân dự định lập một tấm bia công đức tại phủ nha Ký Châu. Hôm nay ai ra giá 10 vạn lượng thì có thể trực tiếp khắc tên lên bia công đức, lưu danh muôn thuở. Ai ra giá 20 vạn lượng không những được khắc tên mà còn nhận được một tấm biển do chính tay Thái hậu đích thân đề tự. Một tấm biển trung hiếu truyền gia đây ạ. Còn về hôm nay, đại thiện nhân nào ra giá cao nhất còn có thể nhận được một cơ hội cùng thừa tướng và Thái hậu dùng bữa tối. Ăn cơm. Cùng Thái hậu và thừa tướng ăn cơm. Bề ngoài là ăn cơm, nhưng thực tế thì các vị đại nhân có còn muốn tiến thêm một bước trên chốn quan trường hay không đây? Lời ta đã nói rõ ràng đến thế rồi, các vị tự mình cân nhắc đi. Mâm bát đã bày ra cả rồi. Ta không tin các người không ném bạc vào. Không ném tức là bất kính với thừa tướng và Thái hậu. Con đường làm quan của các người có còn muốn đi lên tiếp hay không hả? Bây giờ buổi đấu giá chính thức bắt đầu. Các vị đại nhân xin mời ra giá. Ta ra 10 vạn lượng. 15 vạn. 30 vạn lượng. Còn ai cao hơn 30 vạn lượng không? Tiết lão cẩu, đừng tưởng ông là hình bộ thị lang mà bản quan sợ ông nhé. Ta ra 40 vạn lượng. 40, 5 vạn lượng. Có mắt nhìn đấy. Không biết đã dơ vét bao nhiêu mồ hôi nước mắt của dân đen mà lại có thể móc ra nhiều tiền tươi thóc thật thế này. Nhưng cũng may, lần này ít nhất cũng trù được 150 vạn lượng. Chắc là đủ để dân tị nạn Ký Châu vượt qua kiếp nạn này rồi. Trần Liêu, ngươi lăn ra đây cho bản tướng. Đại nhân, sao ngài lại nóng giận thế ạ? Dám dùng danh nghĩa của ta và Thái hậu để trấn lột quan viên dưới trướng ta. Ai cho phép ngươi làm việc kiểu đó hả? Họ đi theo bản tướng, nếu đến tiền cũng không giữ nổi thì sau này ai còn tận tâm làm việc cho ta nữa? Ngươi làm thế là muốn hủy hoại Tiêu đảng của ta à? đại nhân, Tiểu nhân đều là vì ngài cả mà. Lần này bản tướng tuyệt đối sẽ không nghe những lời đường mật của ngươi nữa. Ngươi đúng là cái đồ sao chổi. Hôm nay bản tướng không trừ khử ngươi không được. Người đâu? Giam nó vào tử lao cho ta. rõ. Đại nhân, Đại hội đấu giá lần này tổng cộng trù được 160 vạn lượng tiền từ thiện. nếu ngài cảm thấy chút tiền cỏn con này Vẫn không đủ để bù đắp tội lỗi của tiểu nhân. thì tiểu nhân đành đi chết vậy. Khoan đã. Bao nhiêu cơ? 160 vạn lượng. Không thiếu một xu. Thế bạc đâu? Còn không mau buông ra. Dám vô lễ với hiền chất của bản tướng như thế sao? Cái đầu trên cổ không muốn giữ nữa à? Cút ra ngoài ngay cho ta.
Bạc đâu? Mau giao nộp cho bản tướng. Tiền đã vào tay ngươi, còn đòi lại được không? Ngươi tưởng ta đang kiếm tiền giùm ngươi đấy phỏng. Đại nhân, tiểu nhân đã đổi hết bạc thành lương thực ngay trong đêm, chuyển thẳng tới Ký Châu rồi à? Ôi trời ơi, ngần ấy bạc trắng. Ngươi đổi hết thành lương thực để đi cứu tế cho đám tiện dân đó sao? Trời ơi là trời, ai cho phép ngươi làm như thế hả? Đó là 160 vạn lượng đấy. Ai mượn ngươi tự tác chủ trương? Đại nhân bất giận, tiểu nhân làm tất cả đều là vì ngài mà. Lại là vì ta sao? Đại nhân, số tiền này tuyệt đối không thể qua tay ngài được. Chỉ có làm như vậy thì những vị đại thần tham gia đấu giá mới tin rằng ngài thực tâm muốn cứu giúp nạn dân, thì họ mới chịu móc hầu bao chứ ạ. Cũng chính vì thế họ mới không sinh lòng nghi kỵ. Nếu số tiền này mà chảy vào túi đại nhân, hoặc là bị ngài nuốt trọn, thì bọn họ sẽ nghĩ đại nhân mượn danh nghĩa cứu trợ để trục lợi cho bản thân. Khi đó bọn họ sẽ đối với đại nhân mà sinh lòng oán hận, đề phòng. Một khi trong lòng đã có gai, thì liệu họ còn thực tâm thật dạ phò tá đại nhân nữa không? Tiểu nhân chính vì lo nghĩ cho đại cục đó mới to gan tự quyết đổi hết tiền thành lương thực rồi chuyển gấp tới Ký Châu trong đêm. Nếu đại nhân thấy tiểu nhân làm sai thì cứ lấy cái mạng quèn này của tiểu nhân đi, hiền chất. Việc này quả thực ngươi đã suy tính. còn chu toàn hơn cả bản tướng nữa. Này bản tướng có thể khẳng định, Có được ngươi, có được hiền chất, bản tướng đúng là như hổ mọc thêm cánh vậy. Tiểu nhân dù có tan xương nát thịt cũng khó mà báo đáp hết ân tình của đại nhân. Tan xương nát thịt thì không cần đâu. Có điều, trước thì ngươi nhổ được cái gai Mộ Dung Liệt, nay lại lập công lớn trong việc cứu trợ, chắc hẳn đã lấy được lòng tin của Triệu Thái Phó rồi chứ. Coi như đã hoàn toàn lọt vào mắt xanh của phe đó rồi. Tốt lắm. Vậy thì đã đến lúc phải nghĩ cách để tóm gọn bọn chúng một mẻ, hốt trọn ổ. Tiêu thừa tướng sắp ra tay với phe thanh lưu của Triệu Thái Phó rồi đấy. Nói xem nên làm thế nào đây? dù sao chúng ta cũng đã chiếm được của lão bao nhiêu là lợi lộc rồi. Hay là chúng ta lật mặt với lão luôn đi? Ta cũng thấy vậy. Ngươi không cần phải tiếp tục nằm vùng nữa. Chúng ta cứ công khai dàn trận, đấu tay đôi với hắn, chưa chắc đã thua đâu. Thái hậu là người của bọn họ, bệ hạ thì cứ như con rối ấy. Muốn công khai khô máu với hắn thì lấy cái gì ra mà thắng? Vẫn là phải dựa vào ta thôi. Các người cứ ngồi chơi xơi nước đi, để xem ta trổ tài. Lật tay làm mây, ngửa tay làm mưa. Theo tin tức ta dò la được, con gái Tiết Hoàng là Tiết Giai Ngưng mấy ngày nay ngày nào cũng đến chùa Từ An ở ngoại thành để dâng hương cầu phúc cho mẹ cô ta. Mà con đường này là đường độc đạo để đến chùa Từ An. Tiết Giai Ngưng là con gái của Giang Thần. Ta có thể dùng cái mị lực đỉnh cấp này để hốt cô nàng trước, rồi thông qua cô ta mà xúi giục Tiết Hoàng làm phản. Tiện thể, đến lúc đó vu oan giá họa cho vài tên tội thần, cứ bảo là do Triệu Thái Phó phải gian tế trà trộn vào. Như thế chẳng phải là hoàn thành cái nhiệm vụ mà Tiêu thừa tướng giao cho ta rồi sao? tới rồi. Triển thôi. Úi giời ơi, Đi đứng kiểu gì thế hả? Đâm chết người rồi. đau quá đi mất. Đền tiền mau. Hôm nay không đền tiền là không xong đâu. Ta nói cho mà biết, không xì ra 50 lượng bạc thì ông đây không để yên đâu nhé. Ôi giời ơi, đâm người ta rồi. Lý Thúc, có chuyện gì vậy? Tiểu thư, chúng ta gặp phải một tên chí phèo rồi. Rõ ràng chưa chạm vào hắn, thế mà hắn đã nằm lăn ra đất kêu đau oai oái, bắt chúng ta đền 50 lượng bạc. Đưa cho hắn chút bạc lẻ là được rồi. Đừng làm lỡ giờ ta đi cầu phúc cho mẫu thân. Này, cầm lấy bạc rồi xéo đi. Đừng có ở đây mà ăn dạ nữa. Biến nhanh cho khuất mắt.
Có bấy nhiêu đây thôi á. Ngươi bố thí cho ăn mày đấy phỏng. Lúc nãy ông đã nói rồi, ông muốn 50 lượng. Tiết Giai Ngưng đâu rồi? Sao còn chưa chịu ló mặt ra? Ta cũng muốn xem thử dung nhan thế nào. Vị đệ nhất tài nữ kinh thành này rốt cuộc trông như thế nào nhỉ? Cợt nhã cười đùa, nhìn qua là biết tên vô lại. Trong lòng ta và ngươi đều rõ, xe ngựa của ta căn bản chưa hề chạm vào ngươi, cho ngươi chút bạc dụng. Chẳng qua là ta không muốn cùng ngươi dây dưa với loại người như ngươi mà thôi. Nếu ngươi lòng tham không đáy thì đừng trách ta giải ngươi lên quan phủ đấy. Đã Tiết tiểu thư thẳng thắn như vậy thì tại hạ cũng không giả bộ nữa. Tại hạ sớm đã nghe danh tài nữ của tiểu thư, hôm nay đến đây là muốn đặc biệt làm quen với tiểu thư. Nếu có cơ hội cùng tiểu thư đàm đạo một chút về thi từ ca phú thì quả là tốt không gì bằng. Cô ta tuy không nói gì nhưng gần như đã viết 3 chữ "ngươi không xứng" lên trên mặt rồi. Xem ra phải dở chút thủ đoạn thật rồi. Kích hoạt thuật nghe lén tiếng lòng. Hai người nào cũng đòi cùng ta bàn luận thi từ sao? Tên háo sắc này, tướng mạo bình thường thì cũng thôi đi, lại còn muốn cóc ghẻ đòi ăn thịt thiên nga. Đây đã là người phụ nữ thứ hai chê ông đây nhan sắc bình thường rồi. Ông đây nhìn hết nổi rồi. Kích hoạt mị lực đỉnh cấp. Tiếp theo lại đến giờ diễn sâu của ta rồi. Sao cảm giác tên vô lại này, à không, vị công tử này đột nhiên lại tuấn tú nhường này. Thật muốn sa vào lòng chàng mà nũng nịu quá đi. Không có người phụ nữ nào có thể cưỡng lại mị lực đỉnh cấp của ta. Lần này chắc chắn sẽ dễ dàng thu phục con gái quyền thần. Tiết Giai Ngưng à, Tiết Giai Ngưng, sao ngươi có thể mê muội nam sắc như vậy? Chẳng phải ngươi luôn tự cho mình là khác biệt, tìm nam nhân tuyệt đối không tìm kẻ chỉ có vẻ bề ngoài mà bên trong rỗng tích sao? Hệ thống, sao cô ta khựng lại rồi? Mị lực đỉnh cấp của ta không lẽ lại mất tác dụng nữa rồi hả? Báo cáo ký chủ, mị lực đỉnh cấp không hề mất tác dụng đâu ạ. Chỉ là mị lực đỉnh cấp chỉ có thể khiến nữ nhân tăng độ hảo cảm với ngài cực nhanh, nhưng gặp phải người không trọng ngoại hình, bí chủ vẫn cần tự mình nỗ lực thêm một chút mới có thể chinh phục được đối phương. Tiểu nữ thật sự có chuyện vô cùng khẩn cấp, phiền công tử nhường đường. Vẻ ngoài đẹp đẽ chẳng được tích sự gì, linh hồn đầy tài học mới là thứ lòng ta hướng tới. Không được rung động, ta không thể rung động với hắn. Tác giả tinh thần. Gió đêm qua, bên tây lầu vẽ, phía đông quế đường. Thân không cánh phượng, sánh vai bay lượn, tâm có linh tê, tự khắc tương thông. Hay. Không biết bài thơ này có thể làm rung động Tiết tiểu thư hay không? Hắn không phải là kẻ bao cỏ chỉ được cái mã ngoài, hắn lại có thể làm ra tuyệt phẩm kinh thế thế này. Xác định rồi, đây chính là Như Ý Lan Quân trong lòng ta. Tài học của công tử xứng danh kinh thế hải tục, vượt xa đám tài tử chỉ có hư danh đương thời. Nếu Tiết tiểu thư không chê, vậy có thể mời tại hạ về phủ Tiết một chuyến không? Nếu hắn muốn hẹn ta đàm đạo thi từ, không phải nên đi phòng khách điếm, à không phải nên đi trà lâu sao? Về phủ Tiết làm gì chứ? Tại hạ đối với tiểu thư vừa gặp đã yêu, nên muốn đến phủ Tiết cầu thân. Ngươi nói ngươi nhìn trúng con gái ta, đặc biệt đến tìm ta cầu thân. Đúng vậy, còn mong Tiết đại nhân thành toàn. Ngưng nhi là con dẫn hắn tới đây sao? Còn mong cha thành toàn. Bình thường mắt nhìn của con không phải rất cao sao? Ngay cả bao nhiêu tài tử kinh thành đều không lọt mắt, sao lại nhìn trúng cái thứ này? Cha, Trần công tử không giống bọn họ. Con ra ngoài trước đi, ta nói riêng với hắn vài câu. Vậy cha không được làm khó chàng. Nói đi, tại sao lại đánh chủ ý lên con gái ta? Ta không tin, kẻ gian trá vô sĩ như ngươi lại có thể đối với một nữ nhân chung thủy một lòng. Tiết đại nhân, ta đối với lệnh ái tự nhiên là thật lòng thật dạ rồi. Chỉ có điều, ta lần này tới đây quan trọng hơn là cứu mạng ông đấy.
Ông không biết, ông đã nguy tại sớm tối rồi sao, Tiết đại nhân? Ngươi nói cái gì? Tiết đại nhân, ông cảm thấy ông và Mộ Dung Liệt trong mắt thừa tướng đại nhân ai quan trọng hơn một chút? Mộ Dung Liệt trong tay nắm giữ binh quyền, nghĩ tất là hắn quan trọng hơn nhỉ? Mộ Dung Liệt quan trọng như vậy, thừa tướng đại nhân đều có thể dứt bỏ, vậy tại sao lại không dứt bỏ ông chứ? Tiết đại nhân, thừa tướng đại nhân hiện tại gì? Cái gọi là thanh danh tốt đẹp ấy Lão ta đã phát điên lên rồi. Tiết đại nhân, sao cơ? Ý ngươi là sao? Tiết đại nhân, Thừa tướng đại nhân, trước tiên ngày ấy trừ khử Mộ Dung Liệt, hiện tại lại ra sức dơ vét, bóc lột tiền tài của Tiêu Đảng. Nếu trong lòng ngài ấy còn có Tiêu Đảng, liệu có làm ra những chuyện như vậy không? Ta và tội thần không đội trời chung. lập tức hạ lệnh đem Mộ Dung Liệt tróc nã. Quy án. Tiết đại nhân, tiểu nhân cũng không giấu ngài, Tiêu thừa tướng kia đã bí mật căn dặn tiểu nhân đi thu thập chứng cứ phạm tội của ngài rồi. Chỉ đợi bắt giữ ngài, một kẻ tội đồ quy án chịu phạt, là ngài ấy có thể ra ngoài dân gian đổi lấy một cái thanh danh tốt đẹp rồi. Tiết đại nhân, thừa tướng, ngài ấy sao có thể đối xử với ta như vậy? Có lẽ bản chất ngài ấy vốn là một kẻ máu lạnh vô tình, chính là cái gọi là môi hở răng lạnh. Tiết đại nhân, Tiểu nhân đến đây báo cho ngài những điều này chính là vì lo lắng ngài ấy đối với ngài một tâm phúc như vậy mà còn lạnh lùng đến thế. tiểu nhân thật sự sợ Có ngày ngài ấy sẽ kề dao đồ tể lên cổ của tiểu nhân, cho nên mới đến báo cho ngài, chính là muốn cùng ngài kết thành, cùng tiến cùng lùi, cùng sinh cùng tử. một đồng minh tốt à? Đồng minh. Thừa tướng đại nhân chẳng phải đang muốn có một thanh danh tốt sao? Vậy thì chúng ta sẽ biếu ngài ấy cái thanh danh tốt đó. Ngươi định làm thế nào? Thừa tướng đại nhân chẳng phải muốn lôi vài vị tội thần ra để nâng cao uy tín trong dân chúng, lấy tiếng thơm hay sao? Vậy thì chúng ta cứ đưa cho ngài ấy vài vị tội thần. Tiết đại nhân, ngài thân là binh bộ thị lang, trong tay chắc chắn nắm giữ không ít bằng chứng phạm tội của các đại thần khác chứ. Thế chẳng phải bảo ta bán đứng bằng hữu sao? Không được, tuyệt đối không được. Tiết đại nhân, Nếu ngài không bán đứng bằng hữu, vậy thì chỉ đành ngồi chờ thừa tướng đại nhân bán đứng ngài thôi. Tiết đại nhân, lời không hợp ý thì nửa câu cũng là nhiều. Vậy tiểu nhân xin cáo lui, không làm phiền nữa. Mong đại nhân sau này bình an thuận lợi, quan lộ hanh thông. Mau giữ ông lại đi. mau cùng ông Cấu kết làm gian đi chứ. Khoan đã. Dính câu rồi. Tiết đại nhân, còn gì căn dặn nữa không ạ? Cứ làm theo lời ngươi nói, dâng cho thừa tướng bằng chứng phạm tội của vài vị đại thần. Tiết đại nhân, anh minh quá. Tiết đại nhân. Lần này đa tạ ngươi nhiều. Nếu không, chỉ sợ đến lúc đó ta chết thế nào cũng không biết nữa. Thế tử điện hạ, đa tạ ngài. Sau này, hễ là chỗ nào ngài cần đến bản quan dầu sôi lửa bỏng cũng không từ nan. Quả thật có một chuyện, tiểu nhân cần đại nhân giúp đỡ. Chuyện gì? Hôn sự của tiểu nhân và Tiết tiểu thư. Ta hiểu ý ngài rồi. Ngài là ân nhân của Tiết gia ta. Đừng nói là một mình Ngưng Nhi, các tỷ muội khác của Ngưng Nhi, nếu ngài ưng ý ai, gả hết cho ngài, thì có ngại gì đâu. Cha nói linh tinh gì thế? Sau này nếu chàng muốn tìm thiếp, chúng ta có thể cùng nhau đàm đạo, cầm kỳ thi họa. Chúc mừng ký chủ đã cưa đổ con gái gian thần Tiết Giai Ngưng, nhận được kỹ năng xảo thiệt như hoàng, hiện phát bố nhiệm vụ trọng đại. Mời ký chủ trong thời gian ngắn thu thập sự ủng hộ của đám gian thần, thành công bước lên, bước đầu tiên trở thành đệ nhất quyền thần. Phần thưởng nhiệm vụ chân lý chi quyền, ký chủ sở hữu chân lý chi quyền, nhìn thằng nào ngứa mắt đều có thể đấm một phát nổ tung đầu cẩu của hắn. Hơn nữa đối phương sẽ không ghi thù ký chủ. chân lý chi quyền, nghe cũng ra gì đấy. Có điều, làm sao để đứng vững trên triều đình đây nhỉ? Có thể đi ôm đùi Thái hậu mà.
Đại nhân, Đây là thứ tiểu nhân tốn bao tâm huyết mới kiếm được từ đám tội thần phe cánh họ Triệu, bằng chứng phạm tội đấy ạ. Đây là bằng chứng phạm tội của họ Triệu sao? Trên này toàn là người của bản tướng mà. Khá khen cho tên Trần Điêu nhà ngươi, tôi gan thật đấy. Dám cả gan lừa gạt bản tướng. người đâu? Có. Lôi cổ tên Trần Điêu ra ngoài cho ta, đánh chết không tha. Rõ. Cái này, chuyện này. Cái lão già đáng chết này, nói lật mặt là lật mặt ngay được. Làm như ông đây cướp mất vợ của lão không bằng. Giờ á, Khoan đã, hình như mình sắp cưa đổ tỷ lão rồi. Chẳng lẽ vì chuyện này mà lão muốn mượn gió bẻ măng giết mình, kích hoạt thuật độc tâm? Thái hậu lại muốn thu nạp tên nhãi này làm nam sủng. Hơn nữa bà ta sắp đến để mang hắn đi rồi. Đáng sợ quá, phải giết hắn trước, cắt đứt tà niệm của Thái hậu. Quả nhiên là vậy. lão già đáng chết. Đợi Thái hậu tới, ông đừng hòng toại nguyện. Ôi chao, Đại nhân, tiểu nhân không phục. Thái hậu đều khen tiểu nhân trung thành tận tâm, sao ngài không nghe giải thích mà đã đòi giết tiểu nhân chứ? Đại nhân, nếu ngài giết người mà Thái hậu coi trọng thì ngài ăn nói sao với Thái hậu đây? Ngài muốn cùng Thái hậu Trở mặt thành thù sao? trong danh sách đó toàn là gian tế do Triệu Thái phó. Cài cắm bên cạnh ngài đấy. Đó là công sức tiểu nhân cùng Tiết Hoàng Tiết đại nhân vắt óc suy nghĩ mới tóm được bọn chúng ra mà. Đại nhân, Nhân tài thế này, giết đi cũng tiếc thật. Nhưng ai bảo hắn dám quyến rũ Thái hậu chứ? Lôi ra ngoài. đại nhân, A gia ở đây, ta xem kẻ nào dám động vào hắn. Lão cẩu già, Bảo kê của ông đây đến rồi. Hôm nay ông nhất định phải leo lên đầu lên cổ ngươi, sau đó tìm cơ hội xử đẹp ngươi. Thái hậu, tiểu nhân oan uổng quá Thái hậu ơi. Hoàng thấu trời xanh. cút ra ngoài. Thần, Thần cút ngay đây. A gia bảo bọn chúng cút ra ngoài. Còn chưa cút. Tuân lệnh. Yên tâm đi, A gia ở bên ngoài đã nghe thấy hết rồi. Có A gia ở đây, sẽ không để bất kỳ kẻ nào làm hại ngươi. Ngươi đang làm cái gì vậy? Trần Điêu giúp ngươi tóm được gian tế. Ngươi không ban thưởng thì thôi, ngược lại còn muốn giết hắn. Thái hậu, thần làm vậy là gì? A gia không cần biết ngươi vì cái gì. Chuyện ngày hôm nay đủ để chứng minh cái ghế gia chủ Tiêu gia này ngươi không xứng ngồi nữa. Chắc không nghiêm trọng đến thế chứ ạ? Thưởng phạt không minh bạch, trung gian bất phân, ngươi làm sao phục chúng? Hiện nay danh tiếng Tiêu gia chúng ta đã mất sạch. Nếu trong triều không còn ai ủng hộ, ngươi đã nghĩ đến kết cục sẽ ra sao chưa? Thần biết tội rồi. Hừ, Thái hậu đang không hài lòng với Tiêu thừa tướng, mình phải đổ thêm dầu vào lửa mới được. Thái hậu, Thừa tướng đại nhân, ngài ấy nhất thời suy nghĩ chưa thấu đáo, nên mới phạm phải chút sai lầm nhỏ nhặt này. Xin người hãy rộng lượng bỏ qua cho ngài ấy lần này đi ạ. người đó đúng là quá lương thiện rồi. Hắn ta suýt nữa thì giết ngươi, mà ngươi vẫn còn nói đỡ cho hắn sao? Có lần một ắt sẽ có lần hai. Nay hắn đã phạm phải sai lầm này, nếu không trừng phạt răn đe, sau này hắn ngựa quen đường cũ thì sao? Thế lực của Tiêu gia tạm thời giao cho người khác quản lý đi. Thái hậu, chuyện này tuyệt đối không thể được đâu ạ. Thừa tướng đại nhân đức cao vọng trọng. Việc này Ai có thể thay thế ngài ấy? quản lý Tiêu gia, cai quản cả cơ ngơi đồ sộ này chứ. Xin Thái hậu hãy suy xét lại. Trần Thế Tử, ngươi có nguyện làm Người đàn ông của Ai gia không? Thái hậu? Bà Nói, người vừa nói cái gì cơ? người đàn ông cái khỉ gì? Rõ ràng là muốn biến ông đây thành nam sủng của bà thì có. Thôi thì vì cái nhan sắc này, nam sủng thì nam sủng vậy. Mình có thể nằm gai nếm mật, dùng cái thân phận này để mưu cầu phúc lợi cho bá tánh thiên hạ. Chỉ cần ngươi làm người đàn ông của Ai gia thì có thể tạm thời nắm giữ quyền lực trên quan trường của Tiêu gia. Yên tâm đi, có Ai gia ở đây chống lưng, không kẻ nào dám không phục ngươi đâu. Ngươi có nguyện ý giúp Ai gia không? Ta không đồng ý. Cút. Bẩm Thái hậu, tiểu nhân nguyện vì Thái hậu mà phân ưu giải nạn. Nhưng mà tiểu nhân phải nói trước một câu mất lòng. Ngộ nhỡ đến lúc đó
Một khi người hết giận thừa tướng đại nhân rồi, thì tiểu nhân sẽ ngay lập tức hoàn trả lại toàn bộ quyền hành cho thừa tướng. Kiếp này tiểu nhân tuyệt đối sẽ không làm chuyện có lỗi với thừa tướng đâu ạ. Tốt, A gia hứa với ngươi. Vậy thì thần nguyện vì thừa tướng, vì thái hậu mà thịt nát xương tan. Theo A gia về cung. Thế này không hay lắm đâu ạ. Tiến triển nhanh thế sao? Chuyện này Thừa tướng đại nhân, vậy tiểu nhân đi trước nhé. Người cố lên nha. về phòng phải hầu hạ A gia cho thật tốt đấy. Trần Điêu kẻ này quả nhiên là trung nghĩa vô song. Trước đây tha cho hắn một mạng, có lẽ là việc đúng đắn nhất mà bản tướng đã làm trong cuộc đời này. Vốn định trà trộn vào đám gian thần, kiếm chút info tình báo cho Triệu Thái Phó. Ai ngờ lỡ tay một cái, lại hốt luôn được cả Thái hậu về. Xem ra ông đây phải nghĩ cách khiến Thái hậu và Tiêu thừa tướng trở mặt thành thù mới được. Thái hậu, tiểu nhân thấy vừa rồi tiểu nhân trả bài vẫn chưa được tốt lắm. Phiền Thái hậu cho tiểu nhân thêm một cơ hội nữa. Hôm nay tiểu nhân nhất định phải chứng minh cho người thấy tiểu nhân là trang nam tử dũng mạnh nhất. Được thôi, vậy để A gia xem bản lĩnh thật sự của ngươi. Thái hậu. Nguy rồi, Triệu Thái Phó chết rồi. Cái gì? Triệu Thái Phó. Triệu Thái Phó chết rồi ư? Chết rồi. Chết thế nào? Thái Phó chết rồi. Sao lại chết? Ở trong cung bị thích khách ám sát mà chết. Chuyện này, Thái hậu, người cứ thế âm thầm lặng lẽ. Mà xử đẹp Triệu Thái Phó luôn sao? Thái hậu, người làm vậy. Ngươi A gia điên rồi sao? Triệu Thái Phó là người đứng đầu phe Thanh Lưu, trong giới sĩ tử cũng là bậc đức cao vọng trọng. Đang yên đang lành ta giết ông ta làm gì? Tiểu Điêu Điêu, hắn nghi ngờ ta thì thôi, sao đến ngươi cũng nghi ngờ A gia hả? Không phải người làm. Vậy thì là ai? Thật sự không phải bả làm sao? Kích hoạt thuật nghe lén tiếng lòng. Kẻ nào không có mắt lại đi giết lão họ Triệu đó. Chúng ta xưa nay vốn không ưa ông ta, giờ ông ta chết, đám Thanh Lưu kia kiểu gì chẳng đủ hết nghi ngờ lên đầu Tiêu gia chúng ta. Thế này là muốn hãm hại Tiêu gia mà. Thật đáng chết. Hóa ra không phải mụ ấy thật. Thái hậu, vậy Tiêu gia chúng ta là sắp bị phe cánh họ Triệu quần công hội đồng rồi. Chuẩn bị tinh thần tổng tấn công thôi. Thừa tướng đại nhân, Thái hậu, tiểu nhân có lẽ có thể giúp Tiêu gia hóa giải kiếp nạn lần này. Thừa tướng đại nhân, cha của tiểu nhân và Triệu Thái Phó là chỗ thâm giao tri kỷ. Tiểu nhân có thể lấy danh nghĩa tế bái, đến đó phúng viếng. Đến lúc đó, ngay trước mặt tất cả đám Thanh Lưu đang có mặt, chứng minh sự trong sạch giữa ngài và Thái hậu. Việc này nếu thành, thì Tiêu gia ta sẽ nợ ngươi một món nợ ân tình to lớn đấy. Có điều, ngươi định làm cụ thể thế nào, tiểu nhân? Câm miệng. Tiểu Điêu Điêu, nếu ngươi đi thật, ngươi sẽ bị đám người đó dùng nước bọt dìm chết đấy. Ngươi tuyệt đối không được đi đâu nha. Thái hậu yên tâm đi ạ. Thừa tướng đại nhân, tiểu nhân có thể vì các ngài mà chết cũng coi như chết có ý nghĩa rồi. Cụ thể làm thế nào, tiểu nhân vẫn chưa thể nói cho ngài biết. Có điều thừa tướng đại nhân, ngài cứ việc chờ tin tốt của tiểu nhân. Vậy thì trăm sự nhờ cậy vào ngươi. Lão gia đáng thương của ta ơi, sao ông lại đột ngột ra đi thế này, bỏ lại cả cái gia đình này, sau này biết sống sao đây? Mọi người đừng quỳ nữa, mau đưa ông nội vào linh đường trước đã. Triệu Thái Phó Vẫn chưa thể vào linh đường được Trấn Quốc công phủ.
Thế tử Trần Điêu đến viếng tang Triệu Thái Phó. Ngươi còn mặt mũi thay hắn đến giếng sao? Cha ta chính là bị hắn hại chết. Triệu gia ta và tên họ Tiêu đó không đội trời chung. Từ nay về sau, nếu hai người các ngươi còn không cắt đứt quan hệ, thì hai chúng ta cũng ân đoạn nghĩa tuyệt. Cút ngay, nếu không ta giết ngươi ngay bây giờ. Triệu Thái Phó đức cao vọng trọng, là tấm gương sáng cho văn nhân thiên hạ, xứng đáng nhận của Trần Điêu ta ba lạy. Chỉ có điều, Triệu Thái Phó chết không đúng lúc chút nào. Ngươi nói cái gì? Ta nói Triệu Thái Phó chết không đúng lúc. Không ngờ tới chứ gì. Ông đây có kỹ năng xảo thiệt như hoàng, có thể khiến người chết sống lại đấy. Hôm nay phải chửi mắng thi thể Triệu Thái Phó một trận, để trong đám gian thần cày nát cái điểm hiện diện này mới được. Trần Điêu, ngươi... Ông chết đi thì sướng rồi, để lại bao nhiêu phiền toái cho thừa tướng đại nhân của chúng ta. Bây giờ tất cả mọi người đều nghĩ ông là do thừa tướng đại nhân giết. Sau này thừa tướng đại nhân của ta còn mặt mũi nào nhìn đời nữa. Ta chém chết ngươi ngay bây giờ. Ông nhìn xem, ta còn chưa nói gì đâu đấy, mà cẩu nhà ông đã nóng lòng lao lên cắn ta rồi. Tiếp theo là đám người nghĩa tử là trung thần phế vật, chưa biết chừng còn gây họa loạn triều đường thế nào đâu. Lão chết đi thì sạch sẽ quá rồi, vỗ mông bỏ đi, lại để lại cả đống rắc rối cho chúng ta. Ngươi có thôi đi không hả? Sao hả? Mới thế này đã không chịu nổi rồi sao? Ta còn nhiều điều muốn nói lắm đấy. Cái lão phế vật già nua, lão già tạp chủng này suốt ngày chỉ biết mua danh chuộc tiếng, đạo đức giả, buồn nôn. Còn ngày ngày tự xưng mình là chính nhân quân tử, bản thân thì chẳng làm được cái tích sự gì. Suốt ngày tham ô trái pháp luật, coi mạng người như cỏ rác, cưỡng đoạt dân nữ, có việc nào mà lão không làm? Bản thân rõ ràng, tu sắc tài khí đều dính đủ cả. Thế ngày nào cũng đã nói kẻ khác là đại gian thần, sao mặt lão dày thế hả? Ta mà là tổ tông của lão thì hận không thể đạp tung nắp quan tài, nửa đêm đội mồ sống dậy, đánh chết cái thứ con cháu bất hiếu nhà ngươi. Điên thật rồi. Không, điên rồi. Hắn ta điên thật rồi. Sao hắn dám mắng chửi Thái Phó ân sư như vậy chứ? Ngươi, ta liều mạng với ngươi. Ngươi đã chửi đủ chưa hả? Vừa rồi mắng lão phu, mắng sướng miệng lắm phải không? Chuyện này, vừa rồi cháu tưởng ngài đã quy tiên rồi, ai ngờ ngài lại sống lại được chứ ạ? Những lời vừa rồi của Tiểu Điệt chỉ là vô tâm thôi, ngài đừng để bụng nhé. Cái thằng ranh con này, đứng lại cho ta. Đứng lại để ngài mắng chắc, mắng cho ngài sống lại. Nhiệm vụ của ông đây hoàn thành rồi, chuồng là thượng sách. Coi như thằng nhãi nhà ngươi chạy nhanh. Cha sống lại rồi. Cha thực sự sống lại rồi. Bây giờ cha có thấy trong người chỗ nào khó chịu không? Con đi gọi thái y cho cha ngay. Thầy, con biết ngay mà, thầy sẽ không sao đâu. Làm con sợ muốn chết. Lão gia, ngài làm chúng ta sợ mất mật đấy ạ. Tất cả câm miệng cho ta. Ồn ào nhốn nháo còn ra thể thống gì nữa. Về phủ rồi nói. Cái gì? Cha là... Cha bị tên Trần Điêu mắng cho tỉnh lại sao? Ta vốn dĩ bị kẹt trong một màn đêm tăm tối. Sau đó nghe thấy một giọng nói cứ liên tục chửi rủa ta. Ta liền đuổi theo giọng nói đó, cứ thế đi mãi về phía trước. Rồi sau đó đột nhiên thì tỉnh lại. Hèn gì hôm nay tên Trần Điêu lại khác thường đến thế. Trước mặt bao nhiêu người như vậy mắng cha ta. Huynh ấy chắc chắn là cố ý làm như vậy. Huynh ấy chính là muốn dùng cái cách thức đặc biệt này để cứu cha. Đúng vậy, chính là như thế. Uổng công ta vừa rồi còn mắng huynh ấy hung dữ đến thế. Ta thật không phải là con người mà. Nói đi, tiếp theo nên đối phó thế nào với sự công kích của phe cánh họ Triệu và đám thanh lưu đây? Triệu lão tặc chết quá đột ngột, khiến chúng ta trở tay không kịp. Bản tướng rất chắc chắn việc này tuyệt đối không phải do người của phe ta làm. Nhưng mà lão ta sao lại vô duyên vô cớ chết ở trong cung chứ? Đại nhân, lão ta chết thế nào đã không còn quan trọng nữa rồi. Quan trọng là chúng ta nên đối phó ra sao. Bá tánh thiên hạ và đám sĩ tử đọc sách, tất cả mọi người đều tính món nợ này lên đầu ngài và Thái hậu rồi. Ngài Chắc chắn sẽ bị khẩu tru bút phạt đấy à. Miệng lưỡi thế gian này lần này thật sự đỡ không nổi đâu. Tiểu nhân Trần Điêu không phụ sự kỳ vọng của đại nhân, đã hóa giải thành công nguy cơ lần này. Tiêu gia vô lo rồi. thật sao? Đại nhân,
Ngài không cần phải vì chuyện của Triệu Thái Phó mà phiền lòng nữa. Đám thanh lưu kia cũng sẽ không vì cái chết của lão mà sống chết với ngài nữa đâu. Hiền chất à, lời này là thật sao? Là thật ạ. Trần Điêu, loại lời nói này không thể nói bừa đâu. Nếu chúng ta vì lời của ngươi mà lơ là cảnh giác, nhưng đám thanh lưu kia lại vẫn cứ bám riết lấy thừa tướng đại nhân. không chịu buông tha. Cái trách nhiệm này ngươi gánh nổi không? Ây da, đều câm miệng hết đi. Bản tướng tự nhiên là tin tưởng Hiền chất rồi. Hiền chất, ngươi mau nói đi, ngươi đã làm những gì? Tiểu nhân đã mắng cái lão Triệu Thái Phó kia, khiến lão bị mắng cho sống lại rồi. Hả? Mắng cho sống lại á? Chớ có nói hưu nói vượng, người chết sao có thể mắng cho sống lại được chứ? Tiểu nhân biết rõ, chuyện Triệu Thái Phó bỏ mạng sẽ mang lại cho đại nhân phiền phức cực lớn, thậm chí ảnh hưởng đến con đường quan lộ của đại nhân nữa. Tiểu nhân đau lòng thay cho sự vô tội của đại nhân khi phải chịu tai bay dạ gió này. Càng nghĩ lại càng thấy cay cú. Thế là ta chạy một mạch đến trước xác của Triệu Thái Phó, chửi cho lão một trận tơi bời khói lửa. Rồi sao nữa? Sau đó ta liền khiến lão... Đại nhân, nguy to rồi đại nhân ơi, Triệu Thái Phó đội mồ sống dậy rồi. Lão đang chặn ngay cửa phủ thừa tướng chúng ta, Gào thét đòi gặp ngài đấy ạ. Tình hình này là sắp xông đến cửa thư phòng rồi. Đội mồ sống dậy ư? Ngươi là người hay là ma? Cái bóng lù lù in rõ rành rành ra đấy. Ngươi nói xem, ta là người hay là ma hả? Nói như vậy, ngươi đúng là bị Trần Điêu, à không, bị Hiền chất chửi cho sống lại thật à? Nếu nói như thế, thì Trần Hiền chất chính là ân nhân cứu mạng của ngươi đấy. Hiền chất, cháu đúng là phúc tinh của bản tướng mà. Phúc tinh cái khỉ mốc, ta phỉ vào. Thằng ranh con miệng còn hôi sữa, dám giữa ban ngày ban mặt bôi nhọ danh tiếng của ta như thế. Hôm nay nó phải cho ta một lời giải thích thỏa đáng. Hừ. Trần Hiền chất là vãn bối, chí thân chí ái của bản tướng. Ngươi muốn động vào nó thì cũng phải hỏi qua ý kiến của bản tướng đã. Hiền chất, cháu cứ đứng ra sau lưng bản tướng, ta muốn xem thử lão già này làm gì được cháu nào. Lão già này coi mình là tâm phúc ruột thịt thật rồi. Tiếc là ông đây lại là trùm lật mặt, là phải phụ lòng tin của lão rồi. Đại nhân, vốn dĩ là do tiểu nhân nhục mạ Triệu Thái Phó trước, là lỗi của tiểu nhân. Nếu hôm nay tiểu nhân cứ trốn sau lưng đại nhân, thì còn mặt mũi nào xứng danh nam nhi đại trượng phu. Hôm nay tiểu nhân sẽ đi theo Triệu Thái Phó một chuyến xem sao. Tiểu nhân không tin hôm nay ông ấy dám giết tiểu nhân chắc. Triệu Thái Phó, mời đi. Chuyện ngày hôm nay, muốn chém muốn giết, vãn bối xin tùy ý ngài xử trí. Có điều, chúng ta phải nói cho rõ, ân oán giữa ngài và ta tuyệt đối không được liên lụy đến Tiêu thừa tướng. Hừ. Coi như tiểu tử ngươi biết điều. Ngươi xem, Ngươi nhìn mà xem. có được một Trần Điêu còn hơn cả thiên binh vạn mã. Kẻ này có dũng có mưu, đối với đại nhân lại trung thành tận tâm. Kẻ khác còn kém xa hắn nha. Thế tử điện hạ giải nguy cho thừa tướng trước, một mình đối mặt với loại như Triệu Thái Phó, xài lan hổ báo phía sau. Thế tử đại nghĩa, chúng ta bái phục. Thế tử đại nghĩa, chúng ta bái phục. Có điều, đã không cần lo phe cánh họ Triệu báo thù. Vậy bản tướng phải tra cho ra nhẽ là kẻ nào đang hắt nước bẩn lên đầu Tiêu gia ta. Bất kể hắn là ai, Tiêu gia ta nhất định cùng hắn không chết không thôi. Chúc mừng ký chủ thành công nhận được lượng lớn sự ủng hộ của gian thần, lại còn trở thành tâm phúc số 1 của Tiêu thừa tướng, nhận được kỹ năng chân lý chi quyền. Nhiệm vụ tiếp theo, mời ký chủ tra ra kẻ chủ mưu hãm hại Triệu Thái Phó, đồng thời sử dụng chân lý chi quyền đấm cho hắn một trận như tử. Ở giữa gian thần và trung thần xây dựng uy vọng vô song. Phần thưởng nhiệm vụ, một lần kỹ năng ẩn thân. Ẩn thân chính là kỹ năng cần thiết để giúp người cướp của, trộm hương cướp ngọc. Mời ký chủ trân trọng nha. Chân lý chi quyền nghe thì oai phong đấy, nhưng còn lâu mới bằng ẩn thân đầy cám dỗ nha.
phải mau chóng lấy được kỹ năng ẩn thân này. Triệu Bá Bá, người thấy trong hoàng cung này có mấy kẻ đủ bản lĩnh để ám sát người? Thái hậu Tiêu Thị, đương kim bệ hạ, đương triều thái tử, ba người này đều có khả năng đó. Trong đó Thái hậu quyền thế lớn nhất. Cho nên ta vẫn thấy việc này là do Thái hậu làm. Ta sớm muộn gì cũng làm thịt mụ già đó. Mụ già á? Già chỗ nào chứ? Thái hậu rõ ràng vừa mềm vừa mướt. Hơn nữa, Ông mà giết nàng ấy, sau này ai chủ động ngủ với ông đây? Việc này tuyệt đối không phải do Thái hậu làm. Cháu có thể khẳng định. muội tin lời Trần Điêu ca ca nói. Người xem, bệ hạ và thái tử cũng có khả năng mà. Đúng không? Bệ hạ nhu nhược, bao năm không màng triều chính, hắn hẳn là sẽ không giết ta. Việc này đối với hắn cũng chẳng có lợi lộc gì. Còn về thái tử nhân hậu, nếu còn coi ta là thầy thì tuyệt đối không được làm ra chuyện khi sư diệt tổ như vậy. Triệu Bá Bá biết người biết mặt, nhưng khó biết lòng. Có điều, nếu 2 ngày này Triệu Bá Bá, nếu ngài có thể dẫn cháu đi lại trong cung nhiều hơn một chút, nếu có thể, tốt nhất là được diện kiến bệ hạ. Biết đâu chừng cháu có thể tóm được tên hung thủ ra. Lão thần đặc biệt mời bệ hạ tới để khảo sát bài vở của thái tử. Thái tử, người phải thể hiện cho tốt, đừng để bệ hạ thất vọng. Học trò đã rõ. Bệ hạ giá lâm. Tham kiến bệ hạ. Cuối cùng cũng dát sát tới. Để ông đây xem thử, ngươi rốt cuộc là kiểu vô lo vô nghĩ như bề ngoài, không màng thế sự, hay là cái loại cặn bã thích chơi đùa quyền thuật, kích hoạt kỹ năng, thuật độc tâm. Thái phó vừa mới khỏi bệnh đã tới dạy học cho thái tử, vất vả cho thái phó rồi. Bệ hạ, lão thần chỉ làm tròn bổn phận của kẻ làm ta, đâu dám than vất vả. Tên sát thủ, chẳng phải bảo là đã đâm trúng chỗ hiểm, lão già này chắc chắn phải chết rồi sao? Sau mấy đó mà lại nhảy nhót tưng bừng thế kia rồi. Vốn định giết Quách lão đi để Tiêu gia và phe Thanh Lưu đấu đá nhau đến lưỡng bại câu thương. Trẫm sẽ nhân cơ hội thâu tóm lại đại quyền. Giờ lão chưa chết, kế hoạch của trẫm coi như đổ sông đổ bể. Thật đáng chết. Quả nhiên là tên hỗn này giở trò. Ông biết ngay mà, xưa nay chẳng có tên hoàng đế nào lại cam tâm tình nguyện làm một kẻ bù nhìn vô dụng cả. Thái tử, tam quân khả đoạt soái giả, thất phu bất khả đoạt chí giả, nghĩa là sao? Cái bản mặt đạo đức giả này đúng là lừa được cả thiên hạ. Nắm đấm chân lý của ông đang ngứa ngáy chân tay lắm rồi đây. Cơ mà phải kiếm cái cớ gì để danh chính ngôn thuận thi triển nắm đấm chân lý đây nhỉ? Bệ hạ, không biết chuyện về tên thích khách kia, bệ hạ đã điều tra đến đâu rồi? Trẫm đã cho lật tung cả cái hoàng cung này lên, nhưng vẫn chưa tìm thấy tung tích tên thích khách. Bệ hạ là tra không ra, hay là không muốn tra? Bệ hạ, thái phó đại nhân trung thành tận tụy với người, vậy mà ngay cả một tên thích khách ám sát ngày ấy người cũng không tìm ra. Ngươi, Bệ hạ đúng là một kẻ phế vật mà. Người như thế này có xứng đáng với Triệu thái phó không? ngươi, Thân là hoàng đế, thứ nhất, không làm cho bá tánh được ấm no hạnh phúc. Thứ hai, không giữ được thiên hạ thái bình thuận lợi. Thậm chí ngay cả hoàng cung cũng để thích khách trà trộn vào. Bệ hạ nói xem mình còn xứng làm vua không? Chi bằng sớm thoái vị, nhường người tài đi cho rồi. Sướng cái tay thật đấy. Có điều tên cẩu hoàng đế này để bỗng dọc giết ông, đây luôn không nhỉ? Kể ra cũng hơi liều lĩnh thật. Ngươi cái gì mà ngươi? Trần Điêu sao lại manh động như vậy? Dám động thủ với bệ hạ, đây chính là đại tội tru di cửu tộc đấy. Bệ hạ, Trần Điêu chỉ là nhất thời nóng vội. Xin bệ hạ, Khanh nói có lý lắm. Cái gì? Đã là hoàng thượng có lòng hối cải, vậy sau này bệ hạ hãy tự kiểm điểm bản thân cho tốt, phấn đấu sớm ngày trở thành một vị hoàng đế đạt chuẩn. Nghe một lời của Trần Điêu còn hơn đọc sách 10 năm. Trận đòn này trẫm bị đánh cũng không oan, nhưng mà chuyện ngày hôm nay
Các ngươi tuyệt đối không được truyền ra ngoài, nghe rõ chưa? Rõ. Chúc mừng ký chủ đã bắn hành thành công tên hoàng đế âm hiểm, nhận được một lần sử dụng kỹ năng tàng hình. Tiếp theo, mời ký chủ trở thành người đứng đầu cả phe trung thần và gian thần, liên kết hai bên cùng nhau gây sức ép lên hoàng thượng, chuẩn bị sẵn sàng trở thành đệ nhất quyền thần. Phần thưởng nhiệm vụ: một lần sử dụng siêu cấp cổ hoặc thuật. Khi sử dụng siêu cấp cổ hoặc thuật, bất kể nam hay nữ đều sẽ nghe lời ký chủ răm rắp, nhắc nhở thân thiện. Siêu cấp cổ hoặc thuật có thể sử dụng một lần lên nhiều đối tượng cùng lúc đấy nhé. Thế nếu ông đây đứng trước thiên binh vạn mã mà dùng cái siêu cấp cổ hoặc thuật này thì chẳng phải tạo phản tại chỗ được luôn sao? Tiểu Điêu Điêu đang nghĩ gì thế? Thái hậu, tiểu nhân đã điều tra rõ ràng rồi. Lần này kẻ cố tình bày mưu, khiến phe Thanh Lưu vây công Tiêu gia, kẻ chủ mưu đứng sau chính là đương kim hoàng đế bệ hạ. Cái gì? Sao có thể như thế được? Chính là hắn ta. Tiểu Điêu Điêu, lời này không được nói lung tung đâu. Ngươi có biết nếu là hoàng thượng làm, việc này có ý nghĩa gì? Chuyện này tuyệt đối không thể đem ra làm trò đùa. Tiểu nhân đương nhiên biết rõ. Điều này có nghĩa là hoàng đế muốn động thủ với Tiêu gia rồi. Thái hậu hãy suy xét sâu xa hơn chút nữa. Hoàng đế bao năm qua giả vờ nhu nhược chính là để khiến các người mất cảnh giác, sau đó xúi dục hoặc dung túng, để Tiêu gia một tay che trời nơi triều đình, sau đó lại tìm cơ hội tiêu diệt Triệu Thái Phó và những kẻ như Tiêu Thừa Tướng. Tại trên triều đường, những thần tử nắm giữ đại quyền, đợi một thời cơ thích hợp để đạt mục đích thâu tóm toàn bộ triều chính A. Giờ ngẫm lại kỹ xem. Bệ hạ, liệu có tâm cơ thâm sâu đến vậy sao? Thái hậu, thực ra có rất nhiều người, không hề đơn giản như vẻ bề ngoài đâu. Giờ người hãy ngẫm lại xem. Cha của tiểu nhân vốn thân thể cường tráng, tại sao lại đột ngột bạo bệnh qua đời, cũng là điều vô cùng kỳ lạ. Thái hậu, tiểu nhân hỏi người một câu cuối cùng, mong người đừng lừa dối tiểu nhân. Chuyện gì? Vu khống tiểu nhân mưu phản, rốt cuộc là ý của thừa tướng hay là chỉ của bệ hạ? Là bệ hạ đã ám thị cho ông ấy. Hay lắm, quả nhiên là hắn. Không nằm ngoài dự đoán của ta. Đầu tiên là trừ khử cha ta. Hoàng đế sẽ nhân cơ hội nắm lấy binh quyền, sau đó lại ám sát Triệu Thái Phó, kích động phe Thanh Lưu tranh đấu với phe cánh họ Tiêu. Cuối cùng hoàng thượng giả vờ vô tội để ngư ông đắc lợi. Hay thật, quả thật là thủ đoạn cao tay. Thái hậu, người có nguyện vì Tiêu gia cùng với tiểu nhân lật đổ bầu trời này không? Lật đổ bầu trời này sao? Ngươi định làm thế nào? Muốn danh chính ngôn thuận hủy hoại một người, cách tốt nhất chính là trước tiên phải làm ô uế thanh danh của hắn. Ngươi còn nhớ Mộ Dung Liệt đã thân bại danh liệt thế nào không? Nhưng mà bệ hạ đương triều, điều bị người đời chê trách nhất chính là bỏ bê triều chính, nhu nhược vô năng, muốn dùng cớ này ép người thoái vị. E rằng không ổn đâu. Chúng ta chẳng phải vẫn còn Tiêu Thừa Tướng sao? Tiêu Thừa Tướng làm việc khác thì không xong, nhưng nếu để làm một gian thần chỉ biết xu nịnh thì lại vô cùng thuận tay đấy. Khinh người quá đáng. Tiêu gia ta đối với hắn trung thành tận tâm, vậy mà hắn từ đầu đến cuối đều là đang lợi dụng bản tướng. Giờ ngẫm lại, những việc ngài làm trước đây, những chuyện khiến người đời phỉ nhổ, hóa ra đều là hoàng đế ám chỉ ngài làm đó. Ta đã bảo mà, Tiêu gia chúng ta trước đây cũng được coi là trung thần cốt sắt, sao lại lòi ra cái thứ vô dụng như ngươi chứ? Hóa ra là bị người ta chơi xỏ. Ngươi nói đi, cần bản tướng phải làm thế nào? Bản tướng nhất định sẽ dốc toàn lực phối hợp với hành động của ngươi. Đại nhân, tiểu nhân sẽ vào cung tháp tùng ngài diện kiến bệ hạ. Bệ hạ, vi thần nghe nói tên hỗn trướng Trần Điêu này dám cả gan ở trong cung động thủ với người. Trong lòng vi thần thực sự vô cùng hoảng sợ, nên đặc biệt áp giải hắn đến để tạ tội với người đây ạ.
Cái đồ không biết trời cao đất dày, thứ cẩu đồ tại kia, còn không mau quỳ xuống. Kính xin bệ hạ trách phạt. Trần Ái Khanh cũng là có ý tốt. Trẫm nếu phạt hắn, chẳng phải là không biết tốt xấu sao? Mau đứng dậy đi. Đa tạ bệ hạ. Thừa tướng à, Khanh và Trần Ái Khanh từ bao giờ lại có quan hệ tốt như vậy, lại còn chuyên tâm đến đây xin tha cho hắn? Bẩm bệ hạ, Trần Điêu hiện đang làm việc dưới trướng Di Thần. Bệ hạ, chuyện đó tuy bệ hạ không để trong lòng, nhưng trong lòng Di Thần vẫn luôn thấy áy náy. Kính xin bệ hạ cho Vi Thần một cơ hội để lấy công chuộc tội. Khanh muốn lấy công chuộc tội thế nào đây? Đại nhân, hả? Ngài thấy cái ngự thư phòng này của Hoàng thượng có phải là quá cũ nát rồi không? Chuyện này, Ái chà, đúng là rất cũ nát thật. Chà chà, lúc nãy khi tiến cung, thần đã nhận thấy rồi. Rất nhiều cung điện lâu năm không tu sửa, rách nát tơi tả. Hoàng cung là nơi Hoàng thượng ngự. Hoàng thượng thân là bậc cửu ngũ chí tôn, sao có thể sống ở nơi như thế này được chứ? Đúng vậy, bệ hạ, Vi Thần thực sự xót xa cho bệ hạ, cho nên Vi Thần muốn vì bệ hạ mà trùng tu cung điện. Kính mong bệ hạ thành toàn. Bên ngoài dân chúng lầm than, hoàng đế lại chọn đúng lúc này để đại hưng thổ mộc. Việc này mà đồn ra, thanh danh của ngài ta chắc chắn sẽ ô danh muôn thuở. Độc kế cỡ này mà hắn cũng nghĩ ra được. Đây là muốn khiến hoàng đế bị người trong thiên hạ phỉ nhổ mà. Trần Ái Khanh, Khanh quả nhiên mang một tấm lòng trung quân báo quốc sắc son. Trẫm quả nhiên không nhìn lầm Khanh. Vậy Khanh định tu sửa hoàng cung này thế nào? Cần bao nhiêu ngân lượng, bao nhiêu thợ thầy? Có cần trưng thu thêm phu phen tạp dịch không? Năm đại hạn thiên tai lại còn đòi bắt lính, đúng là cái thói hôn quân chính hiệu mà. Bệ hạ, Di Thần đã tính toán sơ bộ rồi ạ. Đại khái cần khoảng 150 vạn lượng bạc trắng. Phu phen tạp dịch cần 1 vạn 5.000 người. Thợ thủ công cần 2.000 người. Lương tâm trỗi dậy rồi sao? Không muốn hao tiền tốn của hại dân nữa à? Thợ thuyền và phu phen giao cho công bộ đi làm là được. Nhưng mà 150 vạn lượng bạc này, thừa tướng, sao? Quốc khố còn tiền không? Được rồi, đánh giá cao lão quá rồi. Lão làm đếch gì có lương tâm. Quốc khố, bệ hạ, việc này đã là do Di Thần đề xuất, thì vấn đề tiền nong này tự nhiên Di Thần sẽ nghĩ cách giải quyết. Tuy nhiên, Di Thần đây, dù có tung hết ngón nghề ra, cũng chỉ có thể xoay sở được 80 vạn lượng bạc. Số còn lại, khoảng thiếu hụt 70 vạn lượng kia, biết phải làm sao cho ổn đây. Tất nhiên là quốc khố phải chi rồi. Thừa tướng, trẫm không cần biết Khanh dùng cách gì. Cho dù là phải vắt kiệt, cũng phải đem 70 vạn lượng này nôn ra cho trẫm. Tốt lắm, cắn câu rồi. Ngưng nhi, việc này vô cùng quan trọng, làm không xong chúng ta đều đầu rơi xuống đất đấy. Trần công tử, chàng yên tâm, tiểu nữ nhất định sẽ dốc toàn lực. Nàng còn gọi ta là Trần công tử sao? Nàng quên rồi à? Cha nàng chẳng phải đã đồng ý hôn sự của chúng ta rồi sao? Phu quân, ái chà. Tiểu Ngưng Ngưng, phu quân yêu nàng chết đi được. Ký Châu đại hạn, xác chết đói đầy đồng. Không biết bao nhiêu người phải gặm vỏ cây mà sống, lại càng không biết bao nhiêu kẻ đã bắt đầu đổi con cho nhau mà ăn thịt. Nhưng đúng vào lúc này, bệ hạ của chúng ta lại chẳng hề nghĩ đến việc cứu trợ thiên tai thế nào, mà lại tiêu tốn 150 vạn lượng bạc trắng để tu sửa hoàng cung. 150 vạn lượng bạc này nếu dùng cho nạn dân, không biết sẽ cứu sống được bao nhiêu bách tính đây. Chư vị, ta và các vị đều là người đọc sách, từ nhỏ đã chịu sự giáo hóa của thánh nhân. Các vị nói xem, chúng ta có thể trơ mắt nhìn bệ hạ chà đạp con dân của mình như vậy sao? Không thể. Vậy chúng ta hãy đem chuyện bệ hạ muốn trùng tu hoàng cung loan truyền ra ngoài, để sĩ tử trong thiên hạ đều truyền tụng về hành vi hoang đường của bệ hạ. Ta không tin bệ hạ có thể phớt lờ hành động của chúng ta mà vẫn cứ khăng khăng làm bừa. Ta về nhà ngay đây, báo cho sư trưởng đồng môn. Ta cũng về, báo cho thân bằng hảo hữu. Nếu thực sự không được,
chúng ta cùng đến cổng hoàng cung, liều chết can gián bệ hạ. Đi. Đi thôi. Phu quân, ta làm được rồi. Lần này không khiến chàng thất vọng. Nguy rồi. Ngoài cung đã tụ tập cả ngàn sĩ tử. Họ đang huyên náo, đòi bệ hạ thu hồi thánh chỉ trùng tu hoàng cung. Trẫm chỉ mới có ý định này. Thánh chỉ còn chưa ban ra, sao chuyện lại truyền ra ngoài rồi? Chuyện này nô tài cũng không biết ạ. Không được. Chuyện này nếu truyền ra ngoài, trẫm nhất định sẽ trở thành con chuột chạy qua đường ai cũng muốn đánh. Sau này danh tiếng thối nát rồi, trẫm còn làm sao nắm lại đại quyền? Giờ mới biết sợ à? Lúc đồng ý sửa sang hoàng cung thì làm cái quái gì thế? Hơn nữa, đây mới chỉ là bắt đầu thôi. Ông đây còn chiêu thứ hai, đang đợi ngươi đấy. Tên này sao còn chưa đi? Hắn đi ra ngoài rồi thì ông đây mới tiện tìm ra bằng chứng hắn ám sát Triệu Thái Phó chứ. Mau truyền Tiêu thừa tướng vào cung. Tuân chỉ. Chỉ trùng tu hoàng cung vốn là do người của Tiêu thừa tướng đề xuất, để hắn đến gánh cái nồi này thì không còn gì thích hợp hơn. Dù sao hắn cũng là tên gian tướng bị người phỉ nhổ, giờ bị người ta mắng thêm vài câu cũng chẳng có gì to tát. Cái loại người mặt dày như ngươi, lần đầu tiên ông đây mới gặp đấy. Ta khinh. Chẳng lẽ có liên quan đến việc ám sát Thái Phó? Kẻ nào? Ai? Chết dở, bị phát hiện rồi. Ma. Có ma à? Suýt thì quên mất, mình đang ở trạng thái tàng hình mà. Hắn căn bản không nhìn thấy mình được. Nhìn vào một mảnh giấy, cứ bay qua bay lại thế kia. Chẳng phải là gặp ma giữa ban ngày sao? Thái Phó đã chết, bệ hạ có thể tiến hành bước kế hoạch tiếp theo. Ta đã nắm được bằng chứng trong tay. Tiếp theo, đã đến lúc dâng lên bệ hạ món đại lễ thứ hai rồi. Cha, người đối với bệ hạ trung tâm như nhất, vậy mà hắn lại đối xử với người như thế. Con thật sự nuốt không trôi cục tức này. Ta thật không ngờ bệ hạ của chúng ta lại là một kẻ tàn nhẫn đến thế. Nói đi, người muốn làm thế nào? Trần Điêu ca ca, người ta đã lâu lắm rồi không được cùng huynh hành sự đó. Đừng vội, việc sắp tới đây, không phải nàng thì không xong. Chuyện gì vậy? Huynh mau nói cho ta nghe đi. Ép hoàng đế thoái vị. Châu thượng thư, bệ hạ vô cớ phái người ám sát cha ta, cầu xin ngài thay cha ta đòi lại công đạo. Triệu tiểu thư, đại nhân nhà tôi mời cô vào phủ nói chuyện. Tiền tướng quân, bệ hạ vô cớ phái người ám sát cha ta, cầu xin ngài thay cha ta đòi lại công đạo. Tình huống gì thế này? Chắc chắn là có uẩn khúc rồi. Linh Nhi, một ngày hôm nay đã chạy đến phủ đệ của hơn 10 vị đại thần, quỳ lạy không biết bao nhiêu lần. Thật là làm khổ cho muội rồi. Chỉ cần đòi lại được công đạo cho cha, chút cực khổ này có xá gì. Ngày mai
ta vẫn có thể đi thêm 10 mấy nhà nữa. Những kẻ mà Linh Nhi tìm đến ngày thường chẳng có chút giao tình nào với ta cả. Chỉ cần quỳ trước cửa nhà người ta một lúc như vậy mà họ đã chịu đứng ra đòi công đạo cho ta rồi sao? Triệu Bá Bá, cáo chết thỏ thương mà. Hoàng đế đến cả người đứng đầu văn thần như cha, là tấm gương thanh lưu mà hắn cũng dám giết, thì chẳng biết chừng ngày nào đó hắn sẽ kề dao lên cổ bọn họ. Dù là gì bản thân mình đi nữa, bọn họ cũng sẽ chạy đến trước mặt hoàng đế, đối mặt với người mà đầy phẫn nộ oán trách vài câu. Chỉ bấy nhiêu thôi, vẫn chưa đủ đâu. Ta còn phải lôi kéo đám gian thần phe Tiêu thừa tướng vào cuộc, để cùng gây áp lực lên hoàng đế. Việc tu sửa hoàng cung rõ ràng là ý của bệ hạ. Giờ chuyện này đồn ra ngoài rồi, thiên hạ chửi rủa khắp nơi. Bệ hạ lại bắt ta đứng mũi chịu sào, gánh cái tiếng xấu này. Các ngươi nói xem, như thế có công bằng không? Dĩ nhiên là không công bằng rồi. Thưa đại nhân, sai lầm là do người gây ra, cớ sao lại bắt ngài gánh chịu chứ? Đại nhân à, cái tai dạ này, nếu ngài mà nhận Thì cái danh thiên cổ gian thần sẽ đóng đinh lên đầu ngài mãi mãi đấy. Cả đời này khó mà ngóc đầu lên được. Đại nhân, đại nhân, hạ quan cũng trộm nghĩ, dù có phải trở mặt với bệ hạ, cũng quyết không thể để người chèn ép như vậy. Chúng ta nguyện duy ngài mã thủ thị chiêu. Đại nhân, dù sao ngài cũng là cậu ruột của bệ hạ, có những chuyện người ngoài không tiện nói, người cũng không tiện ra mặt. Cho nên tiếp theo, con sẽ toàn quyền đại diện cho thừa tướng đại nhân trước mặt bệ hạ, tranh luận, đòi lại công đạo. Kính mong chư vị đại nhân nhất định phải cùng ta đồng lòng tiến lui. Chúng ta nhất định nghe theo sự sắp xếp của Trần Thế Tử. Vừa thu phục được lôi kéo xong đám trung thần bên phía Triệu Bá Bá, này lại khiến đám gian thần này đối với ta răm rắp nghe theo. Cẩu hoàng đế, ta xem lần này ngươi chết thế nào. bệ hạ, Nguy to rồi. Hiện giờ ở cửa cung lại tụ tập một đám đông rất lớn. vẫn là đám mọt sách đó sao? Kệ sát bọn chúng. Dù sao cũng chẳng làm nên trò trống gì. Nếu thực sự không được thì gọi Ngự Lâm quân đuổi cổ bọn chúng khỏi kinh thành. Không chỉ là đám thư sinh đâu ạ. Còn có cả trong triều các quan lại lớn nhỏ, cùng với vô số bách tính thường dân. Quan lại triều đình, Bách tính, lại dám bao vây hoàng cung. Ai cho bọn chúng cái gan đó hả? bệ hạ, bên ngoài cung hiện giờ lại đang lan truyền một tin tức. Đừng có ấp a ấp úng, nói mau. Triệu Thái Phó là do người phái sát thủ ám sát, Cho nên hiện giờ cả kinh thành dân chúng oán than dậy đất. Ai ai cũng nói đòi người phải cho Triệu đại nhân một lời giải thích. láo xược. Tất cả đều là lũ láo xược. Chuyện này trẫm làm kín kẽ như vậy, sao có thể lọt tin ra ngoài, lại còn huyên náo đến mức ai cũng biết thế này. Bệ hạ, Việc người tu sửa hoàng cung cùng chuyện ám sát Thái Phó, coi như đã chọc giận chúng dân rồi. hiện giờ hoàng cung vô cùng nguy hiểm. Hay là Người hãy tạm lánh đi một chút, trốn. Trẫm là cửu ngũ chí tôn, bọn chúng có thể làm gì được trẫm. Hơn nữa, trẫm đã ra lệnh cho Tiêu thừa tướng gánh hết tội danh trùng tu hoàng cung rồi. Còn về việc Triệu Thái Phó bị ám sát, cứ để Trần Điêu chịu trách nhiệm đi. Cho dù người trong thiên hạ đều làm phản, thì chung quy vẫn còn có loại người như Trần Điêu, kẻ trung quân ái quốc. Trẫm tin rằng hắn nhất định có thể giúp trẫm giải quyết rắc rối trước mắt. tuân chỉ? Truyền Trấn Quốc Công Thế Tử. Trần Điêu ý kiến. Tham kiến bệ hạ. Ái Khanh bình thân. Ái Khanh đã nghe những lời đồn đại gần đây chưa? Ý bệ hạ là chuyện Thái Phó bị ám sát sao? Chuyện này rõ ràng là do ngươi làm, còn mặt mũi nào mà bảo là tin đồn? Không biết tại sao thiên hạ đều đồn là trẫm muốn ám sát Thái Phó. Thật là hoang đường. Thái Phó là rường cột nước nhà, trẫm vô duyên vô cớ sao lại phải gây khó dễ với Thái Phó chứ? Tất cả đều là do người ngoài đặt điều xàm xí. Bệ hạ, người đừng để trong lòng. Trẫm cũng đâu muốn để tâm, nhưng hiện giờ bên ngoài bao nhiêu kẻ đối với trẫm, đòi đánh đòi giết, trẫm làm sao có thể nhắm mắt làm ngơ được. Trần Ái Khanh, Khanh có nguyện gì trẫm giải quyết chuyện này không? Chuyện này Bệ hạ, người muốn di thần phải giải quyết ra sao đây? Đám người bên ngoài đang dây kín cổng cung,
Chủ yếu là vì chuyện tu sửa hoàng cung và vụ ám sát thái phó. Hiện tại, việc tu sửa hoàng cung đã có Tiêu thừa tướng gánh vác rồi. Còn cái vụ ám sát thái phó ấy, Trần Ái Khanh, Khanh có thể nhận hết về mình được không? Trần Ái Khanh, sao Khanh lại dùng ánh mắt đó nhìn trẫm? Bệ hạ, Người sợ là đang nằm mơ giữa ban ngày đấy à? Yêu cầu vô lý đùng đùng như thế mà người cũng thốt ra khỏi miệng được. Người còn biết liêm sĩ là gì không hả? Người nói cái gì? Thần bảo là đến cả những lời trơ trẽn như vậy mà người cũng nói ra được. Người quả thực là Đánh rơi hết cả liêm sĩ rồi. Trần Điêu, người to gan lắm. Gan thần đúng là rất to. Nhưng dù có to bằng trời thì thần cũng chẳng dám rêu rao với thiên hạ rằng thái phó là do thần giết đâu à. Hôm nay thần mà dại dột nhận cái tội này, thần cũng chẳng bước ra nổi đâu. Người đã đẩy thần vào hố lửa rồi mà còn muốn thần phải đối với người cung cung kính kính sao? Ngoạ nó, ta khinh. đến lúc lật mặt rồi. Ông đây cũng chẳng cần phải trước mặt tên cậu hoàng đế này mà kẹp đuôi làm người nữa. Sướng. Hay lắm, Trần Điêu, người giỏi lắm. Người đâu? Lôi kẻ không biết trên dưới tôn ti này kéo ra ngoài, chém đầu ngay. Bệ hạ, người định chém đầu ai vậy? Thừa tướng, Triệu Thái Phó, sao các khanh lại tới đây? Họ đều là do thần mời đến đấy. Trần Điêu, ngươi muốn tạo phản sao? Đâu đến mức nghiêm trọng thế. Chúng thần chỉ muốn bệ hạ trả lại công đạo cho chúng thần mà thôi. Bệ hạ, chuyện trùng tu hoàng cung rõ ràng là ý của người, lại ép Di Thần nhận tội thay, bắt thần phải gánh cái danh nhơ muôn đời này. Xin thứ cho Di Thần khó lòng tuân mệnh. Ngươi Bệ hạ, dám hỏi bệ hạ, Di Thần đối với bệ hạ một lòng trung thành, chưa từng có ý đồ soán nghịch. Dám hỏi bệ hạ, cớ sao lại dùng thủ đoạn bẩn thỉu nhường này để dồn thần vào chỗ chết chứ? Kính xin bệ hạ cho Di Thần một lời giải thích. Xin bệ hạ cho Thái Phó đại nhân một lời giải thích. giả là giả. Thứ này là giả. Ngươi và cả ngươi nữa, tất cả đều đang vu khống trẫm. Trần Điêu, ngươi xúi giục bọn họ hãm hại trẫm như vậy, rốt cuộc là có rắp tâm gì? Bệ hạ, có rắp tâm gì ư? Chẳng phải đã quá rõ ràng rồi sao? Thần muốn người ngay trước mặt văn võ bá quan trả lại sự trong sạch cho thừa tướng. Hơn nữa phải công khai tạ lỗi với Thái Phó, không đời nào. Ngươi, các ngươi đều muốn ép trẫm cúi đầu sao? Người ngày ngày giả vờ nhu nhược vô năng, giờ đến lúc nước sôi lửa bỏng, ai thèm nể mặt người chứ? Hôm nay người bắt buộc phải nhận sai với ta đây. Bệ hạ, đã làm sai thì phải nhận. Bây giờ chỉ bảo người xin lỗi ông ấy một câu mà khó khăn đến thế sao? Được, được lắm. Từng người các ngươi. Trẫm cứ không nhận sai, không xin lỗi đấy, không trả lại trong sạch cho Tiêu thừa tướng đấy. Các ngươi làm gì được trẫm nào? Chẳng lẽ còn dám giết trẫm ngay giữa triều đường sao? Bệ hạ, người chắc chứ? Trẫm là bậc cửu ngũ chí tôn, là thiên tử đương triều. Các ngươi dám có nửa điểm bất kính với trẫm, chính là đại nghịch bất đạo, coi như mưu phản. Trẫm muốn xem thử rốt cuộc là kẻ nào trong các ngươi có cái gan to tày trời đó. Nếu bệ hạ đã cố chấp không chịu hiểu, Di Thần đành phải mời lá bài tẩy của Di Thần ra mặt thôi. Hừ, lá bài tẩy mời ra đây, trẫm cũng muốn xem ngươi có chỗ dựa nào mà khiến trẫm phải cúi đầu. Bệ hạ, người thật là oai phong lẫm liệt. Thái hậu, mẫu phi, Bệ hạ, người thật là oai phong lẫm liệt.
Mẫu hậu, người nhất định phải làm chủ cho Nhi thần a. Bọn họ hùa nhau bắt nạt Nhi thần. Đặc biệt là tên Trần Điêu này, trăm phương ngàn kế bất kính với Nhi thần, quả thực không hề để thể diện hoàng gia chúng ta vào trong mắt. Nhi thần bái kiến Thái hậu. Không cần đa lễ. Mẫu hậu, người hạ tất phải cho bọn họ sắc mặt tốt. Bọn họ, hoàng đế, con tưởng thật rằng A gia không biết con đã làm những chuyện gì sao? Bệ hạ, thần cũng không giấu giếm gì người nữa. Thực ra Thái hậu là do thần mời đến để làm chủ cho thừa tướng đại nhân và thái phó đại nhân đó ạ. Mẫu hậu, đến cả người cũng muốn cùng bọn họ bắt nạt Nhi thần sao? Bệ hạ, Thái hậu và bệ hạ là tình mẫu tử. Có những lời Thái hậu không tiện nói, nhưng mà thần thì chẳng có gì phải kiêng dè cả. Nếu người còn không chịu nhận sai thì đừng trách Thái hậu, đoạn tuyệt quan hệ mẫu tử với người. Mẫu hậu, đây cũng là chủ ý của người sao? Ý của Trần Điêu chính là ý của A gia. Bệ hạ, nếu người vẫn muốn yên ổn, ngồi vững trên long ỷ này, thì hãy ngoan ngoãn ra ngoài cung nhận lỗi đi. Mời bệ hạ ban chiếu tội kỷ. Thái hậu, Di thần chắc không cần phải quỳ đâu nhỉ? Từ nay về sau, ngươi không cần phải quỳ trước bất kỳ ai. Đa tạ Thái hậu. Bệ hạ, sự việc đã đến nước này rồi, người vẫn muốn ngoan cố chống cự, muốn đối đầu với thần dân trong thiên hạ sao? Được, trẫm ban chiếu tội kỷ. Trẫm ban chiếu tội kỷ. Bệ hạ thánh minh. Đây chính là thần tử của trẫm sao? Đây chính là thần tử của trẫm. Bệ hạ, thần biết ngài sẽ không buông tha cho thần, nhưng cũng giống vậy, thần cũng sẽ không buông tha cho ngài. Cha của thần tuyệt đối sẽ không cứ thế chết một cách không minh bạch đâu. Chúng ta còn nhiều thời gian mà. Trẫm không màng sống chết của thiên hạ tài dân, chỉ lo hưởng lạc, lại còn muốn tiêu tốn lượng lớn ngân lượng để tu sửa hoàng cung. Trẫm có tội. Triệu Thái khó đối với trẫm trung tâm canh cánh, vậy mà trẫm vì chút tư tâm lại ám sát Thái phó. Trẫm thẹn với thần dân thiên hạ, nay đặc biệt tại đây nhận lỗi với người trong thiên hạ. Việc sai trái ngài làm quá nhiều, chỉ một câu nhận lỗi cỏn con là có thể xóa sạch tội nghiệp của ngài sao? Để ngài bị người trong thiên hạ phỉ nhổ mới chỉ là bắt đầu thôi. Sẽ không lâu nữa đâu, ngài sẽ phải thoái vị nhường hiền thôi. Đa tạ Thái hậu. Không cần nói cảm ơn. Hoàng thượng là con trai của A gia, cũng là A gia một tay nâng nó lên ngôi. Nay nó đã phạm sai lầm, A gia có nghĩa vụ giúp nó quay về chính đạo. Trần Điêu, dạ, theo A gia. Chúc mừng ký chủ đã thành công dẫn dắt gian thần và quần thần ép hoàng đế phải cúi đầu, thể hiện trước mặt mọi người anh tư của một quyền thần, nhận được phần thưởng siêu cấp cổ hoặc thuật. Hiện phát bố nhiệm vụ then chốt, bức ép hoàng đế thoái vị, chinh phục Thái hậu, trở thành đại hạ vương triều, người nắm quyền thực sự. Phần thưởng nhiệm vụ quốc thái dân an, dạng người thần phục phù. Sử dụng bùa này, đại hạ sẽ mưa thuận gió hòa trên dưới triều đình, đối với ngài vô điều kiện tin phục. Nhiệm vụ hệ thống đưa ra lại không hẹn mà gặp với suy nghĩ của ông đây. Vậy thì cứ theo hướng này mà triển thôi. Thái hậu, đại thần giới, A gia giúp ngươi đàn áp con trai ruột của mình, khiến nó trở thành một tên hoàng đế hôn quân dạng người phỉ nhổ. Lần này ngươi hẳn là hài lòng rồi chứ? Thái hậu đối tốt với tiểu nhân vĩnh viễn khắc ghi trong lòng. Sau này nhất định sẽ báo đáp Thái hậu gấp ngàn gấp vạn lần. Cả thiên hạ này đều là của ta, ngươi định báo đáp A gia thế nào đây? Lấy thân báo đáp, thấy thế nào? Chinh phục Thái hậu, chinh phục ở trên giường, chắc cũng được tính là một kiểu chinh phục đấy nhỉ? Hôm nay phong độ không tốt lắm, hôm khác lại chiến tiếp.
Sao thế hả tiểu điêu điêu? Sao còn trẻ măng thế này mà đã yếu môn sinh môn lý rồi? Hay là làm bát canh biến hổ tẩm bổ rồi mình lại tái chiến? Thôi khỏi, thôi khỏi. Muốn chinh phục một người phụ nữ trên giường, sao mà khó quá đi mất. Ai đấy? Thái hậu, nguy to rồi. Bệ hạ treo cổ tự dẫn rồi. Cái gì? Tin tức đã lan truyền ra ngoài chưa? Bẩm bệ hạ. Đã lan truyền hết rồi ạ. Tốt lắm. Vài ngày nữa, cả cái kinh thành này sẽ biết Trần Điêu, Triệu Thái Phó, Tiêu Thừa Tướng, cái lũ gian thần này không chỉ ép trẫm xuống chiếu tội kỹ, mà còn ép trẫm đến mức phải treo cổ tự dẫn. Trẫm muốn xem bọn chúng đến lúc đó làm sao mà sống yên ổn. Đến lúc đó, kẻ bị người trong thiên hạ khẩu chu bút phạt Chính là bọn chúng. bệ hạ cũng có thể nhân cơ hội này đoạt lại quyền lực Từ trong tay bọn chúng. đấu với trẫm sao? Bọn chúng còn kém xa lắm. Hơn nữa, nếu đến lúc đó bọn chúng mặt dày mày dạn không chịu nhận, trẫm vẫn còn một lá bài tẩy. Bài tẩy. Thái hậu giá lâm. Tham kiến Thái hậu. Thái hậu, bệ hạ là đang diễn đấy. Đang diễn ư? Thái hậu minh giám. Hôm nay sau khi bị các đại thần bức cung, bệ hạ cứ ưu sầu ủ dột mãi. Đến tối lúc dùng ngự thiện cũng chẳng nói chẳng rằng. Sau đó nô tài vừa lơ là một chút, bệ hạ thế mà lại treo cổ lên xà nhà rồi. Nếu không phải nô tài phát hiện kịp thời, E rằng người và bệ hạ đã âm dương cách biệt rồi ạ. Ngươi dựa vào đâu mà dám nói bệ hạ đang giả vờ? cái loại tiểu nhân âm hiểm xảo trá lại còn không biết liêm sĩ như hắn, sao có thể tự sát được chứ? Thái hậu, vi thần có thể sẽ phải mạo phạm bệ hạ rồi. Đừng làm quá đáng quá đấy, Thái hậu. Không được đâu ạ. Bệ hạ giờ đang ở ranh giới sinh tử, không thể để xảy ra bất trắc gì được. Cút ra. Bệ hạ, vi thần này thật sự chướng mắt cái cảnh ngài lừa gạt thái hậu như thế này, cho nên mong bệ hạ xin người đừng chấp nhận tội đại bất kính của vi thần. Trần Điêu, Ngươi lại dám 5 lần 7 lượt động thủ với trẫm, phải có làm trẫm không dám tru di cửu tộc nhà ngươi sao? Thái hậu người xem. Bây giờ đã đủ để chứng minh vị bệ hạ này chỉ đang giả vờ chưa, mẫu hậu? Hoàng đế, giỏi lắm. Thật sự khiến ai gia quá thất vọng. Mẫu hậu, nhi thần biết sai rồi. Nhi thần thật sự biết sai rồi. Thái hậu, người đừng tức giận nữa. Bệ hạ là con của người. Người phải hiểu ngài ấy chứ. Bản tính ngài ấy vốn vậy. Ngài ấy bất kể có làm ra chuyện gì đi nữa thì cũng đều nằm trong dự liệu của người mà. Nhưng nói lần này thật sự là quá hoang đường rồi. Thái hậu, xin thứ cho vi thần nói thẳng. Bệ hạ trông chẳng có dáng vẻ của bậc quân vương chút nào. Ngươi nói lời này là có ý gì? Thái hậu, vẫn là câu nói trước đó của thần, lật đổ bầu trời này. Bây giờ bách tính lầm than quá rồi. Đã là bệ hạ bất tài vô dụng, cũng chẳng muốn cống hiến gì cho đại hạ. Vậy thì tại sao chúng ta không đổi một vị hoàng đế có thể giúp bách tính cơm no áo ấm? Vậy ngươi thấy ai thích hợp làm hoàng đế? Thái tử nhân hậu. Hơn nữa hiện giờ vẫn chưa đến tuổi trưởng thành. Sau này, nếu chúng ta tận tình chỉ bảo, tương lai chắc chắn sẽ trở thành một bậc minh quân. Ai gia đồng ý. Việc này giao cho ngươi đi sắp xếp. Nhớ kỹ, triều đường không được loạn. Thiên hạ này càng không được loạn. Vị Triệu tiểu thư này
Suốt ngày danh không chính ngôn không thuận, cứ bám lấy phu quân nhà người ta. Đúng là không biết tự trọng mà. Tiết Giai Ngưng cô thì tính là cái thá gì? Có tư cách gì mà đứng ở bên cạnh Trần Điêu ca ca chứ? Hẳn là các vị đều đã biết rồi. Hiện nay, ta đang làm việc cho Thái hậu. Nhưng mà hiện nay, bệ hạ hôn quân vô đạo. Nhưng Thái hậu anh minh thần võ. Đặc biệt lệnh cho ta triệu tập các vị tại đây, chính là vì muốn phế bỏ hoàng đế, thay đổi minh chủ. Bất kể trước đây các vị thuộc về phe phái nào, ta hy vọng các vị tại buổi lâm triều ngày mai có thể dốc sức hợp tác, trả lại cho đại hạ chúng ta một cõi càn khôn sáng láng. Có ý kiến gì không? Nguyện nghe thế tử phân phó. Nguyện nghe thế tử phân phó. Có việc thì tâu, không việc thì bãi triều đi tay vịn. Vi thần có chuyện muốn tâu. Chuyện gì? Đương kim thánh thượng hôn dung vô năng, xa xỉ vô độ, ám sát đại thần, vô tài vô đức. Kẻ tiểu nhân như vậy trộm giữ ngôi báu là đại bất hạnh của triều đình, càng là đại bất hạnh của thiên hạ. Cho nên vi thần thỉnh cầu bệ hạ thoái vị, đem ngôi báu nhường cho người có tài có đức. Người nói cái gì? Để hoàng đế thoái vị nhường hiền. Xin bệ hạ thoái vị nhường hiền. Ngươi, Các ngươi hừ, khá cho một đám trung thần lương tướng. Trẫm thật không ngờ các ngươi lại to gan như vậy, dám cùng tên cẩu tặc Trần Điêu mưu phản. Bệ hạ, lời này sai rồi. Chúng thần chỉ muốn ngài đem ngôi báu truyền lại cho thái tử, đâu ra cái gọi là mưu phản chứ. Ngươi không sợ hãi gì như vậy? Có phải nghĩ rằng liên kết được văn võ bá quan là có thể nắm thóp được trẫm sao? Chẳng lẽ không phải sao? Hôm nay nếu không lộ chút phong mang, là ngươi thật sự coi trẫm là quả hồng mềm muốn nắng sao cũng được hả? Lý Phi đâu? Mặt tướng có mặt. Lý Phi, ngươi. Ngự Lâm Quân đâu? Toàn thể Ngự Lâm Quân chỉ nguyện nghe theo hiệu lệnh của bệ hạ. Vương tướng quân, ngươi lại dám phản bội bản tướng. Thừa tướng thận trọng lời nói, ta và ông chỉ là đồng liêu mà thôi, lấy đâu ra phản bội. Bản quan chỉ trung thành với bệ hạ. Cho dù ngươi và bá quan cấu kết với nhau thì đã sao? Chỉ cần quân đội nằm trong tay trẫm, cái bầu trời này các ngươi lật không nổi đâu. Đem toàn bộ quan lại có mặt, giam hết vào thiên lao, chọn ngày xử trảm. Tuân lệnh. Người đâu? Bắt hết lại. Bắt hết lại cho ta. Khoan đã. Trần Điêu, ngươi còn muốn dãy chết sao? Nay thắng bại đã phân, trẫm nắm binh quyền, nắm giữ sinh tử của đám nghịch tặc các ngươi. Cho nên là trẫm thắng rồi. Là ông đã bán đứng cha ta phải không? Cha ta thân thể cường tráng, lại đột ngột bạo bệnh qua đời. Sau đó ông liền tiếp quản đại bộ phận binh quyền của ông ấy. Là ông độc hại cha ta. Là ta giết hắn. Ta chỉ nghe theo mệnh lệnh của bệ hạ. Ta có lỗi gì chứ? Hắn không tôn trọng bệ hạ, vốn dĩ chết chưa hết tội. Thật sự là ông làm. Ông còn để ta gọi ông là chú Lý bao nhiêu năm nay. Ông thật sự đáng chết. Ta đáng chết, nhưng ta vẫn sống sờ sờ ra đấy. Còn ngươi cũng sẽ giống cha ngươi, chết trong tay ta. Kỹ năng nhân tâm cổ hoặc thuật. Ngươi bán đứng cha ta, ngươi còn mặt mũi nào sống trên đời này? Phải, ta không còn mặt mũi nào tiếp tục sống nữa. ta đáng chết. Cái này, Thống lĩnh Ngự Lâm Quân,
Người đi ngược lại luân thường đạo lý cũng là đáng chết lắm. Phải, ta đi ngược lại luân thường đạo lý, ta đáng chết. Hiện nay, thống lĩnh Ngự Lâm quân Lý Phi đã chết. Các ngươi còn dám động thủ với đại thần, không sợ bị tru di cửu tộc sao? Còn không mau cút. Mau đi. Tưởng ông đây không chút phòng bị nào sao? Ông đây sớm đã đoán ra. Ở đây có gian tế của tên cẩu hoàng đế rồi. Nhưng cổ hoặc chính là chuyên dùng lên người các ngươi đó. Ngươi muốn làm gì? Thoái vị. Thoái? Trẫm cam tâm tình nguyện thoái vị, tham kiến Nhiếp Chính Vương. Đại hạ cảnh nguyên năm thứ 3, hạ cảnh đế thoái vị, truyền ngôi cho thái tử xong thì tự sát thân vong. Trần Điêu được Tiêu thừa tướng Triệu Thái phó đề cử làm Nhiếp Chính Vương. Dưới sự nỗ lực của Trần Điêu, đại hạ mưa thuận gió hòa, quốc phú dân cường. Điêu ca ca, chàng nói xem, tối nay rốt cuộc để ai thị tẩm? Ngưng nhi đã lâu lắm rồi chưa được phu quân đóng cọc đó. Cái này, chuyện này, Điêu ca ca, Trần Điêu, theo A gia và cung nghị sự, việc này quan hệ trọng đại. A gia muốn cùng ngươi thảo luận cả đêm. Hả? Tha cho ta đi.